tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc áo khoác dễ cưng như thế này, từ cái size sơ sinh cho tới cái size 5-6 tuổi luôn nha các bạn. Và mình có chia mũi cho các bạn tới cái size mà 12 tuổi đó. Những cái thông số thì mình tổng hợp tới cái size 6 tuổi. Mình hy vọng là các bạn sẽ thấy hữu ích đối với cái video này nha. Và chúc các bạn sẽ móc thành công được cái chiếc áo khoác rất là cute như thế này. Những cái mũi móc của chúng ta hết sức là đơn giản các bạn. Cái mẫu này thì nó đơn giản thôi mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết, cụ thể luôn ở từng bước, cho nên là các bạn người mới khi mà mới tập móc cái chiếc áo khoác thì mình nghĩ là các bạn sẽ rất là dễ dàng đối với cái video này cũng như là cái chiếc áo khoác này. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích chiếc áo khoác này nha. Và nếu các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ sử dụng cái len tự do nha. Ở đây là mình sẽ móc cái len Micotome này các bạn, cuộn 125g. Mã màu nâu sẽ là màu 74. Cái màu nâu này cũng là cái màu chính của mình luôn nha. Mình phối một ít màu trắng như thế này thôi nè các bạn. Và mình chọn màu trắng kem. Và kim móc hôm nay mình sử dụng sẽ là kim móc 4.0mm. Cỡ len của Micotome sẽ tầm là 2mm nha các bạn. Mình móc cái kim 4.0mm này để cho có cái độ co giãn với lại mềm mại hơn cho áo của bé các bạn. Và mình chia mũi theo cái size kim là 4.0mm luôn nha. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình vài cái kim đánh dấu nè, vài hạt nút. Nếu mà bé lớn thì các bạn sẽ sử dụng 5 hạt ha, còn bé nhỏ thì 4 hạt là được rồi. Chuẩn bị thêm một cái cọng thước dây, kim khâu len nè, kim chỉ may cũng như là kéo cắt len nha các bạn. Để thuận tiện hơn trong cái việc chia sẻ, mình đã vẽ mô phỏng ra cái chiếc áo khoác mà chúng ta cần móc rồi nè các bạn. Ở cái phần mà mình làm cái điểm nhấn như thế này nè, các bạn có thể là phối cái màu khác, thay màu, hoặc là các bạn có thể là phối cùng màu với cái lại màu nền của cái phần thân áo nè các bạn. Đó, các bạn có thể là làm tự do, phối tự do màu sắc nha. Và mình đã có tổng hợp cho các bạn những cái thông số để móc cái chiếc áo khoác như thế này, từ cái size sơ sinh cho tới 5-6 tuổi. Số đo vòng đầu này các bạn, từ size sơ sinh nè tới 5-6 tuổi tương ứng với những cái số cm. Chiều cao của nón mình đánh dấu nó là số 1 này các bạn. Đây là mình sẽ móc từ cái điểm ở phía dưới này lên tới cái phần chớp nón là bao nhiêu cm ứng với từng bé này các bạn. 0 đến 3 tháng là 19cm, 3 đến 6 tháng là 20, 6 đến 9 là 22 nè. Và lần lượt những cái ô ở đây mình có ghi cho các bạn hết rồi nè. Một lát nữa mình sẽ để cho các bạn chụp lại ha, hoặc là các bạn có thể là add cái Zalo của mình nè, mình gửi cái bản này cho các bạn. Và cái vòng ngực thực tế của các bé nè các bạn, thì cái vòng ngực này là theo tiêu chuẩn nha. Có bé xổ sữa, có bé hơi gầy thì các bạn sẽ đo cái vòng ngực của bé để mà các bạn có thể là móc trừ hao sao cho phù hợp, không có bị quá rộng cũng như là không có bị quá chật nha các bạn. Và ở đây nếu mà các bạn móc theo cái vòng ngực thực tế theo cái bảng tiêu chuẩn như thế này, các bạn có thể là dựa vào đây nè. 0 đến 3 tháng là 41 cm, 3 đến 6 tháng là 44. Ví dụ như size 18 đến 24 là 52 cm và lần lượt nè các bạn. Và vòng ngực của mình cần móc, tức là vòng ngực sau khi trừ hao, thì mình có thể là muốn rộng rãi thì các bạn sẽ cộng thêm 5 cm nữa cho mình. Không thôi thì các bạn muốn nó không có quá rộng thì các bạn sẽ cộng thêm 2 đến 3 hoặc là 4 cm thôi ha. Rồi ở đây các bạn lấy, ví dụ như các bạn lấy 41 nè, các bạn cộng cho 4 đi. Mình sẽ móc cái áo này là 45 cm. Cái vòng ngực các bạn, mình sẽ đo và mình sẽ móc cái số đo đó nha. Còn ví dụ như cái size hôm nay mình móc nè các bạn, là cái size từ 9 đến 12 tháng, là mình sẽ chọn cái vòng ngực thực tế là 48 nè. Mình sẽ cộng thêm 4 cm nữa là mình sẽ móc là 52 cm nha. Cái này là tùy mình chọn cái số cm mà chúng ta cho nó rộng rãi, hoặc là các bạn muốn cái áo của chúng ta bận được lâu hơn thì các bạn sẽ trừ hao cho mình nhiều hơn. Ở đây là mình cộng thêm 4 cm đó các bạn. Đây 2, 3, 4, 5 thì các bạn có thể là cộng thêm 4 ở chỗ này. 48 mà cộng cho 4 thì được 52 nè. Một lát nữa mình sẽ móc cái vòng ngực là 52 cm nha các bạn.
Rồi tiếp tục tới cái ách nè các bạn. Cái vòng ngực thực tế nè là mình có đánh cái số 2 ở đây này nha. Các bạn sẽ dựa vào đây các bạn coi. Còn cái ách là mình đánh số 3 nè. Cái ách là từ cái cổ áo nè các bạn xuống tới cái phần đầu tiên của cái phần nách, được gọi là cái ách. Thì ở mỗi cái size á, nó có những cái thông số khác nhau như thế này. Ví dụ như cái size của mình móc 9 đến 12 tháng nè, thì cái ách sẽ là trong cái độ khoảng này 11.5 đến 12 cm. Hai thông số này số nào cũng được ha các bạn. Rồi cái size của các bạn là số bao nhiêu á, thì các bạn sẽ móc tới cái chiều cao đó nha. Và đây mình đánh cái số 4 là cái chiều dài áo khoác nè, là từ cái phần cổ áo nè các bạn xuống tới cái phần gấu áo. Thì là từng size nó có tương ứng là độ dài là bao nhiêu cm. Ở đây là size sơ sinh là 28 nè, 3 đến 6 tháng là 30 cm, 6 đến 9 tháng là 33, 9 đến 12 tháng là 35. Như vậy thì một lát nữa mình sẽ móc cái chiều dài áo khoác của mình là 35 cm. Và cái phần gấu áo này mình trừ ra nè, tức là mình sẽ móc ở cái phần cổ áo, cái phần trắng này xuống tới cái phần trắng này là khoảng 31 cm thôi. Mình sẽ chừa ra cái phần gấu áo là khoảng 4 cm nữa. Như vậy thì khi mà mình cộng tới cái phần gấu áo rồi á, thì nó sẽ vừa luôn nha các bạn. Còn cái phần cái gấu áo này nè, các bạn có thể là nếu mà muốn cái phần viền đậm này nè cho nó nhiều hơn một xíu, các bạn cộng thêm cho mình 0.5 đến 1 cm nữa. Ví dụ như thay vì là mình cộng cho 4 nè, thì các bạn cộng cho 4.5 hoặc là cộng cho 5. Theo tùy ý thích của các bạn ha. Muốn gấu áo của mình là cái bản to thì mình sẽ cộng nhiều cm hơn. Còn muốn cái gấu áo của mình nó ngắn hơn nữa thì các bạn sẽ móc sao cho từ cái phần ở trên cổ áo nè xuống cái phần này nè nó nhiều hơn là cái phần gấu áo là được ha các bạn. Cái đó là tùy theo mình phối thôi. Nói chung là mình cung cấp mẫu này cho các bạn, và các bạn muốn phối theo cái mẫu của các bạn thì các bạn sẽ phối nha. Mình ở đây là mình cung cấp hết cho các bạn rồi đó. Mình không có giữ lại cho bản thân mình cái gì hết luôn nè. Rồi ở những cái size lớn hơn này các bạn thì nó có một cái số. Ở đây các bạn có thể là móc 2 đến 3 tuổi thì các bạn móc là 40, 41, 42 đều được ha. Trong cái khoảng này, nếu mà bé cao thì các bạn sẽ móc 42, nếu mà bé thấp hơn thì các bạn sẽ móc là 40. Thì cái này các bạn có thể là đo trực tiếp để mà mình móc cho nó chính xác hơn cũng được luôn nha các bạn. Còn nếu mà các bạn làm tặng làm bán thì các bạn sẽ dựa theo cái bảng này đi, cũng ổn rồi đó các bạn. Ở đây là có trừ ha cho các bạn rồi nha. Rồi 3 đến 4 tuổi nè các bạn. 3 đến 4 tuổi thì 44, 45, 46 trong cái khoảng này, 5 đến 6 tuổi luôn nè. Rồi ở bên đây cái số 5 mình đánh dấu sẽ là cái độ dài tay áo. Đây các bạn, là từ cái phần nách nè xuống tới cái phần bo tay áo luôn, là sẽ tính là độ dài tay áo. Và cái size hôm nay mình móc sẽ là 9-12 tháng, độ dài tay áo của mình là 18.5. Thì cái phần này tương tự như cái phần gấu áo nè các bạn. Mình có thể là chừa cái phần bo tay áo này khoảng 4 cm hoặc là 3.5 4 cm gì đó. Một lát nữa khi mà mình phối á, thì mình sẽ hướng dẫn thêm cho các bạn nha. Thì mình cũng sẽ móc là ví dụ như cái này là mình chừa là 3.5 cm đi nè, 18 trừ cho 3,5 thì mình sẽ móc cái phần màu móc từ đây, từ cái điểm này nè tới cái điểm này là 15 cm. Rồi còn bao nhiêu á, cái mình cộng vô cái phần gấu áo này là 3.5 là được nè các bạn, là ra cái độ dài tay áo. Như vậy là nó rất là hợp lý rồi ha. Rồi tiếp tục, ở đây là mình hôm nay là mình có đánh dấu size cho các bạn luôn, để cho các bạn dễ dàng mà các bạn tìm cái ô mà các bạn móc nè. Ở đây là cái số mũi mình chia là tới 12 tuổi nè, nhưng mà cái thông số này á mình chỉ mới có tổng hợp 5-6 tuổi thôi. Thì các bạn 6 đến 7, 8 đến 9. Rồi cái phần 10 nè các bạn, 10 đến 11 nè và 12 tuổi nè, thì các bạn sẽ tự đo theo cái chiều dài áo khoác mà các bạn có sẵn của bé nha, để cho nó dễ nha các bạn. Thì các bạn cũng sẽ đo tương tự như mình nè, rồi các bạn móc theo cái khoảng của áo len thôi là được rồi nha. Ở đây là mình đã chia mũi cho các bạn rồi đó. Rồi mình nói về một cái chút
khi mà các bạn móc cái len sợi và cái kim móc khác á, thì các bạn sẽ lấy cái số đo vòng đầu này nè. Ví dụ như cái size 9 đến 12 tháng, các bạn sẽ lấy số đo vòng đầu là 46, các bạn sẽ trừ cho 3 hoặc là 4 cm ha. Trừ 3 hoặc 4 cm, các bạn sẽ khởi tạo cái số móc xích đầu tiên bằng với cái chiều dài này. Ví dụ như cái 46 mà trừ 3 đi, còn 43, các bạn sẽ móc một cái dãy móc xích là 43 cm nha. Rồi, các bạn đếm coi nó là bao nhiêu mũi. Thì tương ứng đó, các bạn sẽ lấy cái số mũi mà nó gần sát với những cái ô mà mình chia nè. Rồi các bạn sẽ dựa vào cái ô này để mà các bạn móc cái hàng đầu tiên nha. Rồi những cái hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc cái công thức tăng mũi y hệt như là của mình thôi. Rồi các bạn sẽ nhìn vô trong cái bảng này. Nếu mà các bạn làm cái size 9 đến 12 tháng thì các bạn sẽ dựa vào cái chiều cao nón ở cái cột này, vòng ngực sau khi trừ hao ở cái cột này, cái ách ở cột này, chiều dài áo khoác cột này và độ dài tay áo cái cột này để mà các bạn hoàn thành cái áo khoác nha các bạn. Đó, cái đó là mình nói cho các bạn về những cái những bạn mà móc cái len sợi khác và cái kim móc khác mình đó. Rồi, ở đây có những cái số mũi mà chúng ta khởi tạo nè. 56 mũi móc xích tương ứng với 0 đến 3 tháng, 3 đến 6 tháng thì là 60. Nhưng mà các bạn ở cái này nè, 0 đến 3 tháng á, các bạn làm 56 mũi móc xích này nè, khi mà bé mặt đầy tháng á thì nó sẽ rất là đẹp nè, nhưng mà nó sẽ không có cái phần trừ hao các bạn. Thì thường á các bạn móc áo khoác á, các bạn sẽ chọn từ 3 đến 6 tháng đi để mà cho bé bận được lâu hơn nha các bạn. Nó rộng một xíu nhưng mà mình đỡ cái công móc hơn á cho nên là mình sẽ móc từ cái đoạn 3 đến 6 tháng đi. Cái này là theo kinh nghiệm của mình á, tại vì các bé lớn nhanh lắm. Rồi size 6 đến 9 tháng nè, các bạn sẽ móc là 64 mũi móc xích nha. 9 đến 12 tháng như mình nè, một lát nữa mình sẽ tạo là 68 mũi móc xích. 12 đến 18 tháng thì mình sẽ tạo là 72 mũi ha. Rồi 76 thì là tương ứng với 18 đến 24 tháng nè. 2 đến 3 tuổi nè các bạn sẽ là 80. Và ở đây là có những cái số móc xích khác nhau ở từng cái độ tuổi khác nhau nha. Rồi bây giờ các bạn có thể là bấm màn hình, dừng màn hình lại để các bạn chụp cái bảng này nha, hoặc là các bạn có thể là ghi lại vào cái tập của mình á, để cho mình dễ dàng mình nhớ hơn nha các bạn. Rồi khi mà các bạn chụp xong thì các bạn sẽ lấy cái len màu chính ra cho mình nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ có cái ô móc xích theo tháng tuổi cũng như là năm tuổi của các bạn rồi đó. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt trước nha. Cái size của mình là size 9 đến 12 tháng và mình sẽ chọn là 68 mũi. Như thế thì mình sẽ móc lên 68 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi các bạn móc xong cái dãy móc xích của cái ô của chúng ta rồi á, thì chúng ta cùng móc lên 2 mũi móc xích nữa nha. Nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đếm cho mình nè. 1 2 3 4. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ tư này nè. Các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Rồi. Như vậy là chúng ta đã có được một mũi móc kép đầu tiên nè. Ở đây là mũi móc kép thứ hai nha. Rồi bây giờ ở cái phần ngực trái nè các bạn, ở phía trước ngực nè, bên ngực trái mình sẽ móc liên tục là 9 mũi móc kép. Sau đó tới cái góc vuông này mình sẽ tăng mũi ở đây và tạo cái góc vuông nha. Bây giờ mình sẽ móc 9 mũi móc kép. Ở những cái của các bạn á, thì nó có cái phần số riêng nè, thì các bạn cũng sẽ móc tương tự giống như mình nha. Của mình là 9 á, thì của các bạn là bao nhiêu thì mình sẽ móc. Ở đây là mình đã được 2 rồi nè. Rồi mũi thứ 3, mũi thứ 4, mũi thứ 5, mũi thứ 6, mũi thứ 7, mũi thứ 8, mũi thứ 9 nè. Rồi đã xong cái phần ngực trái.
ở đây có một cái góc vuông, chúng ta sẽ tạo góc vuông và tăng mũi ở cái điểm đó. Các bạn móc vào cái chân móc kế bên này một mũi móc kép, lên 2 mũi móc xích, móc thêm một mũi móc kép nữa vào trong móc đó để tạo cái góc vuông đầu tiên. Rồi xong, bây giờ tới cái phần vai nè các bạn. Ở đây cái size của mình là 13 mũi thì mình sẽ móc liên tục là 13 mũi móc kép. Như vậy thì các bạn sẽ đếm lại từ đầu ha. Cái chân móc kế bên này mình sẽ móc một mũi móc kép nè. Chân móc thứ hai một mũi móc kép, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tiếp tục, ở đây có một cái góc vuông này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tạo góc vuông ở đây để xuống cái phần sau lưng ha. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này một kép, lên 2 xích, móc một kép nữa vào trong móc đó. Chúng ta đã có được một cái góc vuông thứ hai. Tới ở phần sau lưng này các bạn, cái size của mình có là 20 mũi móc kép thì mình sẽ móc là 20 mũi ha. Rồi cái chân móc kế bên này các bạn sẽ đếm lại là một kép, chân móc thứ hai một kép, chân móc thứ ba một kép, và các bạn móc tới cái mũi móc kép thứ 20 cho mình nha. Mình đã móc tới cái mũi móc kép thứ 20 rồi nè các bạn. Rồi bây giờ ở bên đây có một cái góc vuông, như vậy thì chúng ta sẽ tạo ở cái chân móc kế bên là một cái góc vuông nha. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này một kép, lên 2 xích và móc thêm một kép nữa. Rồi như vậy là chúng ta có được cái góc vuông thứ ba rồi nè các bạn. Tới cái phần vai bên phải nè, 13 mũi thì mình cũng sẽ móc là 13 mũi móc kép, móc vào chân móc đầu tiên phía bên đây 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, thêm 3 mũi nữa, 11 12 13. Rồi xong cái phần vai bên phải rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tiến tới cái góc vuông cuối cùng, cái góc vuông thứ tư nè. Chúng ta sẽ tạo nha. Móc vào cái chân móc kế bên này, một kép, 2 xích và một kép. Cái phần ngực bên phải nè các bạn, còn 9 mũi nè. Và các bạn sẽ kiểm tra coi còn đúng 9 mũi không nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi như thế là chúng ta sẽ móc 9 mũi móc kép này. Thế là chúng ta đã xong được cái hàng móc thứ nhất. Và mình sẽ để cái bảng qua một bên nha các bạn. Mình sẽ móc cùng với các bạn thêm một hàng móc nữa. Rồi các bạn sẽ móc tới cái ách của chúng ta. Rồi bây giờ đã xong cái hàng móc thứ nhất rồi nè các bạn. Các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha.
quay ngược cái đầu móc này lại. Chúng ta sẽ móc cái hàng móc thứ hai. Các bạn đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc một kép, chân thứ hai một kép, chân thứ ba một kép. Các bạn sẽ làm tương tự cho tới cái góc vuông đầu tiên mà chúng ta gặp. Mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi móc kép. Khi mà các bạn kéo cái mũi móc kép dài á, nó sẽ nhanh với lại nó ngợi hơn trong cái việc móc áo khoác á các bạn. Rồi bây giờ mình đã móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép rồi nè, tới cái góc vuông đầu tiên, tới cái điểm này nè các bạn. Đây cái khoảng trống này, chúng ta sẽ tạo một cái góc vuông trong cái khoảng trống này nha. Các bạn cũng sẽ móc vào đây một kép, hai xích và một kép. Rồi tiếp tục các bạn lại móc vào cái chân móc kế bên này nè, các bạn lại móc một kép như bình thường. Rồi mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép cho tới cái góc vuông tiếp theo. Các bạn cũng sẽ làm tương tự như thế, móc vào cái khoảng trống góc vuông đó một kép, hai xích và một kép. Sau khi móc xong thì các bạn lại tiến tới những cái chân móc tiếp theo để móc những cái mũi móc kép. Rồi sẽ gặp cái khoảng trống của góc vuông thứ ba, các bạn cũng sẽ móc tương tự như thế và các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn. Các bạn cứ gặp góc vuông thì là các bạn sẽ móc vào cái góc vuông đó một kép, hai xích và một kép là được nha. Đây cái chân móc kế bên cái góc vuông này mình cũng sẽ móc là một kép. Rồi như thế thì bây giờ tới cái góc vuông thứ hai rồi nè, các bạn sẽ móc vào đây một kép, hai xích và một kép. Đơn giản mà đúng không các bạn? Rồi móc vào cái chân móc kế bên này một kép, lại liên tục những cái mũi móc kép cho tới cái góc vuông này và tới cái góc vuông này đến cuối hàng. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc tới cái điểm cuối hàng này nha. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối này các bạn. Bây giờ còn một cái chân móc cuối cùng. Các bạn nhớ là hồi nãy chúng ta đếm không? Ở đây là có một cây chân móc kép rồi nè. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc kép này nè, một mũi móc kép nha, đừng có bỏ qua nó nha các bạn. Rồi khi mà móc xong á, chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích trước đi. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái mũi móc này nè, kiểm tra ở cái hàng thứ hai này thôi. Những cái hàng khác chúng ta khỏi kiểm tra nha các bạn. Ở đây là kế bên nó là cái góc vuông này ha. Nè. Đây, mình sẽ đếm ở cái chân móc kép bên cạnh này các bạn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi, ở bên đây là 10 ha. Rồi mình qua đây mình đếm rồi. Phải 10 không? Nếu 10 nữa là đủ rồi ha. Đây là một chân móc rồi nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi kế bên đây là cái góc vuông. Như vậy thì đã đủ 10 chân móc kép rồi nè các bạn. Như vậy là nó đã đồng đều rồi đó. Mình sợ là hồi nãy không có đánh dấu lại cái chân móc đó đó. Rồi các bạn không bỏ quên. Nhiều khi mình móc bên đây có 9 nè, mình móc bên đây 10 nè, lát nữa xuống cái phần thân cái nó không có đều, nó không đẹp á các bạn. Và bây giờ các bạn móc lên hàng móc thứ ba với hai mũi móc xích nha. Hồi nãy mình móc một rồi đó, bây giờ mình móc thêm một nữa là hai nè. Quay ngược cái đầu móc này lại. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một kép, chân móc thứ hai một kép, chân móc thứ ba một kép, và các bạn sẽ làm tương tự mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép tới cái góc vuông đầu tiên. Chúng ta cũng sẽ móc vào cái góc vuông đó một kép, hai xích và một kép. Lại lặp lại tương tự y hệt như cái hàng thứ hai mà chúng ta vừa móc á các bạn. Đó, bây giờ mình đã tiến tới cái mũi mà kế bên cái khoảng trống của góc vuông rồi nè. Đó. Rồi bây giờ các bạn đếm thử rồi, nó có sự tăng mũi các bạn. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 và 11.
Đó, nó tăng hơn hồi lúc nãy 1 mũi rồi đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào trong cái khoảng trống này 1 kép nè, 2 xích và 1 kép. Rồi bây giờ kế bên đây là một cái chân móc kép thì chúng ta lại móc 1 mũi móc kép. Các bạn sẽ làm lần lượt những cái chân móc kép cho tới cái góc vuông này. Các bạn lại tạo vào đây 1 kép, 2 xích và 1 kép ha. Rồi tới cái góc vuông này các bạn làm tương tự và các bạn lại móc đến cuối hàng cho mình. Mình sẽ gặp lại khi mà các bạn móc đến cuối hàng nha. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối nè các bạn. Và cái hàng móc thứ 3, cái chân móc cuối cùng nó dễ dàng hơn nè các bạn. Nó có nguyên một cái chân móc để mà chúng ta móc vào luôn nè. Đó. Cái chân móc cuối cùng của mình cũng sẽ móc vào đây 1 kép. Rồi các bạn cũng sẽ móc lên 2 mũi móc xích để chúng ta sẽ móc cái hàng móc thứ 4 nha. Cái hàng móc thứ 4 cũng y hệt như cái hàng móc thứ 3. Chúng ta sẽ móc những cái mũi móc kép đầu tiên vào những cái chân móc đầu tiên này, lần lượt đến cái góc vuông. Thì ở hàng thứ 4 này khi mà mình móc xong là nó cũng đã có cái sự tăng mũi rồi đó các bạn. Nó tăng hơn hồi nãy 1 mũi. Hồi nãy là 11 rồi đó. Giờ cái này là 12 nè. Nó cứ có sự tăng mũi vậy đó. Cái là tới cái phần cái ách. Rồi bây giờ mình sẽ móc tới cái góc vuông này nha. Và mình sẽ đo cái phần cái ách. Rồi chúng ta sẽ móc tới cái ách mà chúng ta mong muốn nha các bạn. Ở mỗi size chúng ta có cái số cm khác nhau đó. Thì chúng ta sẽ dựa theo đó để mà chúng ta móc. Các bạn không có cần quan trọng là mình móc bấy nhiêu hàng đâu. Mình móc đủ cái số cm là được rồi nha. Cái này mình móc theo cm mà. Rồi bây giờ đây các bạn có thấy là cái giống mà cái góc vuông cái ô hồi nãy là mình vẽ cho các bạn không? Đó. Ở đằng sau lưng của mình nè, ở đằng sau lưng nè, hai bên vai nè, rồi cái phần ngực trước nè. Đó, chúng ta đã có được một cái cổ hình chữ nhật như thế này nè. Rồi bây giờ cái ách của mình, cái ách của cái size này sẽ là 11.5 hoặc là 12. Cái ách của các bạn thì các bạn sẽ nhớ ha, 11.5 hoặc là 12. Bây giờ mình sẽ vẽ lại như thế này đi. Đó, đây các bạn, đây là cái cổ áo của mình nè. Mình sẽ đo từ cái điểm này, nó như hồi nãy là mình vẽ trên cái phần áo đó. Mình sẽ đo từ cái điểm này xuống tới 11.5 đến 12 cm là mình sẽ móc tới cái điểm này nè các bạn. Đó, mình sẽ đo tới cái chiều dài mà mình cần thiết nè. Mình sẽ đo từ cái điểm này ha xuống tới 12 cm là mình đủ cái size của mình nha. Đây, cái áo nè, từ cái cổ áo này xuống tới cái phần nách này là 12 cm. Còn size của các bạn là bao nhiêu thì chúng ta sẽ móc tới cái điểm đó. Rồi khi móc hết cái hàng thứ 4 này, các bạn cũng sẽ móc lên 2 móc xích và móc lên hàng thứ 5, hàng thứ 6, hàng thứ 7, hàng thứ 8 gì đó tới cái ách mà chúng ta mong muốn. Rồi mình sẽ gặp lại hướng dẫn cho các bạn chiết nách nha. Chiết nách xong là mình móc xuống cái phần thân các bạn. Rất là đơn giản cái mẫu này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc những cái mũi móc kép và những cái hàng móc tiếp theo. Rồi, mình và các bạn sẽ cùng nhau móc nha. Mình đã móc tới cái ách mà mình mong muốn rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đo để cho các bạn tham khảo nha. Ở đây là mình đã móc được 11.5 cm nè, cái phần ách của mình nè. Và mình so lại trong cái bảng thì cái size 9 đến 12 tháng là 11.5 hoặc là 12 tùy theo cái tay móc nè các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ dừng lại đây ở cái size này. Và mình sẽ nhìn lên cái phần vòng ngực này các bạn. Vòng ngực thực tế là 48. Bây giờ mình sẽ đo coi mình đã móc được bao nhiêu cm rồi. Các bạn sẽ dở ra như thế này cho mình nè. Bây giờ mình sẽ đo cái phần ở phần sau rồi mình nhân 2 lên là nó sẽ ra được cái vòng ngực. Đây, mình sẽ đo cái điểm bên đây tới cái điểm bên đây. Mình đã móc được 24.5 này nè các bạn. Bây giờ mình cho nó là 24 luôn đi. Thì mình đã móc 24 mà nhân cho 2, 24 cộng 24 đó các bạn là được 48. Thì mình đã móc đúng như cái số này của mình này nè. Và bây giờ mình cộng trừ hao cho bé là 4 cm nữa để cho nó thoải mái nè. Thì mình sẽ móc là 52
cái số cm vòng ngực. Vậy thì bây giờ mình sẽ đo thử có xem 4 cm tương ứng với bao nhiêu mũi móc kép, thì mình sẽ tăng cái số mũi móc xích ở hai bên nách nha các bạn. Đây, từ cái điểm này tới cái điểm này là 4 cm nè. Đây, từ cái điểm này tới cái điểm này, bây giờ mình sẽ đếm nè, 1 2 3 4 5 6 7. Hồi nãy là mình có dư ra đó các bạn. Mình sẽ lấy cái số chẵn nha, mình không lấy số 7, mình sẽ lấy cái số 6 thôi. Như vậy thì mình sẽ tăng ở bên phần nách bên đây 3 mũi, và bên cái phần nách bên đây 3 mũi, thì là đã tăng được đủ 6 mũi, là mình sẽ vừa với cái số cm mà mình cần móc đó các bạn. Và bây giờ các bạn sẽ lấy cái kim móc ra đi, và các bạn cũng sẽ đo như vậy cho mình nha, coi thiếu đủ bao nhiêu thì các bạn sẽ coi coi, lấy thước đo coi thiếu bao nhiêu mũi móc xích thì mình sẽ chia ra, và mình lấy con số chẵn á để mình chia ra bên đây. Ví dụ như 4 á, thì bên đây mình làm cũng 4 luôn, đừng có một cái 3 một cái 4 nha các bạn, thì nó không có được đều á. Rồi các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nè, các bạn quay ngược cái đầu móc này lại, móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc kép, chân móc thứ hai một mũi móc kép, chân móc thứ ba cũng tương tự. Và bây giờ các bạn sẽ móc lần lượt tới cái góc vuông đầu tiên đi nha, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Mình đã móc tới cái điểm góc vuông đầu tiên này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ móc vào cái góc vuông này một kép nè. Hồi nãy là mình có chia ra đó, bên đây là mình sẽ tăng 3 mũi móc xích, vậy thì mình sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Còn nếu như mà khi mà các bạn đã móc đủ cái phần này rồi nè, các bạn đo mà nhân 2 lên mà thấy nó dư rồi á, thì các bạn sẽ không có cần móc lên mũi móc xích nào hết á, các bạn chỉ cần móc một kép thôi, rồi chúng ta sẽ móc qua bên đây luôn, rồi chúng ta sẽ không có cần thêm mũi móc xích nào cả. Còn nếu mà các bạn muốn tăng cái số mũi móc xích này lên để cho cái phần nách nó thoải mái nữa, thì các bạn cứ tăng thêm cho mình 1-2 mũi nữa, không thành vấn đề nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim nè, rồi các bạn sẽ đâm kim vào bên cái góc vuông thứ hai này các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép nha. Đó, như vậy là chúng ta đã tạo được một cái ống tay đầu tiên rồi nè các bạn. Rồi cái chân móc kế bên này các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép, và các bạn sẽ làm lần lượt những cái chân móc là những mũi móc kép tới cái góc vuông thứ ba nha. Mình sẽ nối cái góc vuông thứ ba với cái góc vuông thứ tư lại với nhau để tạo cái phần ống tay còn lại á. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc tới cái điểm này nha. Mình đã móc tới cái góc vuông thứ ba nè các bạn. Bây giờ chúng ta cũng sẽ móc lên 3 mũi móc xích nha. Cái nách bên kia chúng ta móc bao nhiêu thì bên đây chúng ta móc bấy nhiêu nha các bạn. Rồi các bạn quấn len một vòng lên kim cho mình đi. Sau đó là các bạn sẽ nối vào cái góc vuông thứ tư này nè, và móc một mũi móc kép. Rồi như vậy là chúng ta đã nối ra được cái ống tay còn lại nè các bạn. Bây giờ các bạn cũng sẽ móc vào những cái chân móc bên đây, những mũi móc kép đến cuối hàng. Như vậy là ở những cái hàng móc sau cực kỳ dễ đối với chúng ta đó các bạn. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc kép thôi, móc vào những cái mũi móc xích đó đó. Mỗi chân móc xích thì là mỗi mũi móc kép đó các bạn, và đi xuống cái phần gấu áo của chúng ta. Ở cái phần gấu áo các bạn có thể là trừ ra cho mình 3.5 đến 4 cm cái phần gấu áo nha. Tại vì nhiều bạn sẽ làm cái màu khác, cho nên là các bạn sẽ trừ ra cái đó. Còn mình ở đây là mình làm một màu này à các bạn. Nguyên cái áo khoác này mình làm có một màu nâu à. Có cái phần trang trí thì mình mới làm màu trắng thôi, mình không viền màu khác ha. Rồi bây giờ các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nè, quay ngược cái đầu móc này lại, móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc kép, chân móc thứ hai tương tự. Bây giờ các bạn sẽ móc liên tục cho mình những cái mũi móc kép tới cái
dãy móc xích đầu tiên ở chỗ phần nách của chúng ta nha. Chúng ta sẽ di chuyển tới cái phần nách bên đây, mình sẽ móc cùng với các bạn luôn nè. Mình nói chậm để cho các bạn nghe, nhưng mà cái tay mình thì móc sẽ nhanh hơn. Thay vì mình cắt đi cái đoạn này ha, mình sẽ móc cùng với các bạn cho nó cho các bạn đỡ với buồn ha. Mỗi lần móc áo khoác là nó hơi buồn ngủ đúng không các bạn? Có người nói chuyện bên tai cũng đỡ buồn nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc kép này, một mũi móc kép như bình thường nè. Rồi mình tới cái 3 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ đâm kim vào đây để các bạn móc một mũi móc kép, một nè, mũi móc kép tiếp theo, mũi móc kép thứ 3 nè. Và bây giờ cái chân móc bên đây các bạn sẽ móc một kép cho mình, và các bạn sẽ móc lần lượt đến cuối hàng luôn nha. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép, tới cái đầu dây bên đây các bạn cũng sẽ móc vào đây 3 mũi móc kép luôn nè. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta cũng sẽ móc lên 2 mũi móc xích và quay ngược cái đầu móc này lại. Rồi bây giờ các bạn cũng sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc kép, chân móc thứ 2 một mũi móc kép, chân móc thứ 3 tương tự nha. Bây giờ mỗi cái chân móc thì chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc kép đến cuối hàng thôi, đơn giản. Chúng ta sẽ móc tới cái phần gấu áo luôn nè các bạn. Đây, mỗi cái chân móc này các bạn đều móc là những mũi móc kép đến cuối hàng, rồi lên thêm cho mình nhiều hàng móc nữa tới cái điểm nào. Bây giờ chúng ta sẽ đo nha các bạn. Đây, bây giờ chúng ta để như thế này đi, rồi chúng ta sẽ đo cái phần áo. Rồi bây giờ đây mình sẽ lấy cái số liệu ra để mà mình coi vô đây. Cái chiều dài áo khoác cái size của mình 9 đến 12 tháng là 35 nè. Mình sẽ móc tầm 31 hoặc là 31,5. Mình sẽ gặp lại các bạn ha. Rồi cái phần gấu áo đó là mình sẽ viền cái mũi khác với cái mũi móc kép này một xíu nha các bạn. Rồi ở những cái size khác các bạn cũng sẽ trừ ra như thế cho mình nha. Trừ ra 3,5 hoặc là 4 cm tùy theo nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc tới cái số cm mà chúng ta mong muốn. Đo từ cái phần vai này nè các bạn. Đây, đo từ ở trên cái phần vai này ha, xuống tới cái phần của mình nè, 31 đến 31,5 cm. Dài bao nhiêu đây nè, lên thêm nhiều hàng móc của cái mũi móc kép này nữa. Rồi bây giờ mình sẽ cùng móc với các bạn một hàng mũi móc kép này, rồi chúng ta sẽ móc thêm nhiều hàng móc nữa nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng, không có cần tăng mũi gì cả nha các bạn. Hôm rồi có một cái bạn comment ở cái YouTube bạn ấy móc cái áo, nhưng mà bạn ấy tăng mũi mỗi hàng ở cái phần thân này nè các bạn, là chúng ta đã móc sai rồi á, cho nên là chúng ta phải kỹ cái việc này nha. Khi mà chúng ta tăng ở phần nách rồi á, là chúng ta đã, ở những cái sau thì chúng ta sẽ không tăng nữa, tùy mẫu á các bạn. Nếu mà tăng nữa là nó dư ra, là nó bè ra rồi, tự nhiên cái nó bè ra giống như cái phần chân váy á, thì nó đâu có đẹp nữa các bạn. Mình mắc công mình tháo ra cái mình móc lại nguyên một cái áo khoác á, nó rất là mệt nè. Tới cái điểm này thì mình cũng móc là những cái mũi móc kép như bình thường thôi, mình đâu có tăng gì đâu. Và các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc những mũi móc kép đến cuối hàng rồi nè các bạn. Rồi bây giờ chúng ta cũng sẽ móc lên 2 mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc lại, và chúng ta lại làm thêm nhiều hàng móc nữa, giống hệt cái hàng móc mà chúng ta vừa móc xong này nè. Mỗi chân móc là chúng ta sẽ móc một mũi móc kép, rồi tới cái số cm mà hồi nãy chúng ta đã đo nha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc tới cái số cm mà chúng ta cần móc.
Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái tay áo. Rồi giờ chúng ta sẽ viền lại ha các bạn. Rồi sau đó là mình lên cái phần thân nón nữa là xong. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc nha các bạn. Mình đã móc tới cái độ dài áo khoác mà mình mong muốn rồi nè các bạn. Bây giờ mình đã móc được 31.5. Như thế thì mình sẽ xuống cái phần gấu áo nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cái phần gấu áo cho mình. Chúng ta sẽ làm một cái hàng viền mũi móc đơn nha các bạn. Rồi sau đó chúng ta sẽ làm thêm hàng móc mũi mặt ngoài. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích nha, quay ngược cái đầu móc này lại. Các bạn có thể là dừng ở cái hàng móc khác mình, nó nằm ở bên trái hoặc là bên phải gì cũng được hết nha các bạn. Thì các bạn cứ viền lại cái hàng này là hàng mũi móc đơn là được. Móc vào trong móc đầu tiên một mũi móc đơn, trong móc thứ hai một mũi móc đơn, trong móc thứ ba một mũi. Và bây giờ các bạn sẽ làm lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Mình đã viền xong đến cuối hàng này các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích nha. Rồi bây giờ các bạn quay ngược cái đầu móc này lại. Các bạn sẽ bỏ qua cái chân móc đầu tiên này, móc vào cái chân móc thứ hai á, một mũi móc kép. Chân móc thứ ba một mũi móc kép. Và làm lần lượt những mũi móc kép cho tới cuối hàng. Mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép nha các bạn. Mình đã móc những cái mũi móc kép đến cuối hàng này nè các bạn. Và khi nãy á, mình quên nói cho các bạn, từ cái hàng mũi móc đơn là cái phần viền gấu áo của mình, các bạn có thể là cắt len và chúng ta thay cái len mới vào cũng được á các bạn. Cái len mà màu khác với cái màu này nè, để mà chúng ta làm cái phần gấu áo hoặc là bo tay áo cho nó đẹp hơn, có điểm nhấn hơn cũng được nữa nha các bạn. Còn cái này là mình làm theo yêu cầu nè, cho nên là mình sẽ đi một màu thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha. Rồi chúng ta quay ngược cái đầu móc này lại nè. Các bạn sẽ không đâm kim vào từng chân móc nữa, mà chúng ta sẽ đâm kim để tạo những cái mũi ngoặt trong và những cái mũi ngoặt ngoài nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ tạo mũi ngoặt ngoài trước. Các bạn quấn len một vòng lên kim đi. Các bạn sẽ đâm kim từ ở phía trên á, luồn qua cái thân móc kép như thế này. Sau đó là các bạn kéo cái len qua, tạo một mũi móc kép như bình thường. Đó, đây được gọi là một cái mũi ngoặt ngoài nè các bạn. Tiếp tục ở cái mũi thân móc kép tiếp theo nè, chúng ta sẽ móc một mũi ngoặt trong nha. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim. Các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới, luồn qua cái thân móc kép kế bên này, luồn qua bên đây. Đó các bạn, nó nằm ở phía dưới này nè, cái kim móc của chúng ta. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần len này qua. Các bạn cũng sẽ tạo một mũi móc kép như bình thường. Đây được gọi là một mũi ngoặt trong nè các bạn. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ xen kẽ ha, ngoài trong đến cuối hàng. Rồi các bạn sẽ quấn len, đâm kim từ ở phía trên luồn qua thân móc kép, kéo len qua 2 vòng, tiếp tục kéo len qua 2 vòng nữa, tạo một mũi ngoặt trong ở cái thân móc kép kế bên, quấn len, đâm kim từ ở phía dưới luồn qua thân móc kép, kéo cái len này qua, kéo len qua 2 vòng, kéo len qua 2 vòng còn lại. Rồi chúng ta đã được ngoài trong rồi nè các bạn. Rồi tiếp tục chúng ta lại móc ngoài, trong, làm như vậy cho tới cuối hàng, lặp lại xen kẽ nha các bạn. Ngoài, trong. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc những cái mũi ngoặt ngoài và ngoặt trong xen kẽ đến cuối hàng rồi nè các bạn. Còn cái chân móc cuối cùng này, các bạn móc vào cái chân móc này một mũi nửa kép nha. Rồi sau đó các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nữa nè. Chúng ta sẽ làm thêm một cái hàng mũi ngoặt trong và ngoặt ngoài nữa nha các bạn. Quay ngược cái đầu móc này lại. Rồi bây giờ những cái thân móc kép này nè, mình thấy ở đây là những cái thân móc ngoặt ngoài hết nè các bạn. Còn ở dưới này là thân móc
ngoặt trong nha. Nè, chúng ta sẽ làm cái thân móc ngoặt trong trước nè. Các bạn quấn len một vòng lên kim, các bạn sẽ đâm kim nè, các bạn đâm kim từ ở phía dưới luồn qua cái thân móc ngoặt trong á, các bạn sẽ kéo len qua tạo một mũi móc kép. Rồi như vậy là ở bên đây nó cũng sẽ có cái đường gân như thế này. Ngoặt trong thì chúng ta sẽ móc theo ngoặt trong ha, ngoặt ngoài thì chúng ta sẽ móc theo ngoặt ngoài. Các bạn lại quấn len nè, đâm kim để tạo một mũi ngoặt ngoài ở cái thân móc này nè, các bạn luồn qua cái thân móc này, kéo len qua tạo một mũi móc kép. Rồi tiếp tục bên đây các bạn sẽ móc một mũi ngoặt trong nè, tại vì nó nằm ở phía dưới thì chúng ta sẽ làm ngoặt trong, đâm kim từ ở phía dưới luồn qua, kéo len. Rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép như bình thường ha. Tiếp tục làm một mũi ngoặt ngoài ở phía trên này. Rồi tới một mũi ngoặt trong và các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới luồn qua, kéo len qua 2 vòng và kéo len qua 2 vòng, và các bạn sẽ lặp lại tương tự như thế đến cuối hàng. Mình đã viền tới cuối hàng, bây giờ chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép vào cái chân móc cuối cùng này nha. Nè, đây một mũi nửa kép vào cái chân móc cuối cùng này. Và bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích cho mình trước nha. Bây giờ mình kiểm tra lại cái phần gấu áo của mình nè, thì nó sẽ được như thế này rồi nè các bạn. Đó, cái hàng gân nổi lên như thế ha. Và hồi nãy là mình có làm cái hàng viền mũi móc đơn lại, cho nên là cái phần này nó đã tự bo lại rồi nè các bạn, mình không có cần phải giảm mũi. Bây giờ mình thống nhất với nhau là sẽ tạo cái phần cài nút đó các bạn. Cái phần đơm nút là ở bên phía bên này ha, bên đây là mình sẽ tạo lỗ để mà mình cài qua nè. Các bạn cũng để ý cái chỗ này của mình nè, cái chỗ mà đầu tiên mình khởi tạo mình chưa có cắt len á, là mình làm cái hàng mặt phải của mình nó như thế này luôn ha. Và bây giờ khi mà các bạn nếu mà cái size khác mình á thì hoặc là cái len của các bạn đang nằm ở phía bên đây nè, thì các bạn sẽ cắt len cho mình nha. Rồi các bạn nối vào cái điểm đầu tiên này cho mình nè, để mà chúng ta làm cùng nhau cho nó dễ á. Còn ở cái phần này các bạn sẽ làm chung màu với cái phần gấu áo cũng rất là đẹp á các bạn. Ví dụ như cái phần gấu áo này các bạn làm màu trắng á, thì các bạn sẽ làm cái phần viền này hàng màu trắng luôn nè cho nó đẹp ha. Còn cái này là mình làm một màu một thôi. Rồi bây giờ các bạn lại móc vào cái chân móc bên cạnh này nè, đây bên cạnh này một mũi móc đơn này các bạn, móc vào cái chân móc kế bên này nữa nè, một mũi móc đơn ha, là 2 rồi nè, bên đây nữa là 3, rồi bên đây nữa là 4 nè, cái này nữa là 5. Rồi như vậy là một lát nữa bên đây các bạn cũng để ý cho mình cái khúc này nè, mình sẽ làm 5 mũi luôn ha, để cho nó đừng có dư ra đó các bạn. Rồi ở phía bên đây là 6 nè, chỗ cái thân chỗ cái chân móc mà mũi móc đơn á các bạn, đó mình móc vào đây nữa coi như là 6 mũi đi, bên đây cũng là 6 mũi nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này nè, 2 mũi móc đơn cùng một chân móc đó, đặng cho nó có đủ cái độ rộng nó lắp qua cái chỗ này nè các bạn. Mình không cần móc vô cái chỗ này, mình móc vào cái chân móc đầu hàng này luôn nè, 2 mũi móc đơn cùng một chân ha. Rồi bên đây có một cái chân móc đầu hàng của cái hàng mũi móc kép nè, các bạn lại móc vào cái chân móc đầu hàng này 2 mũi móc đơn. Rồi tiếp tục các bạn lại di chuyển lên cái chân móc đầu hàng ở phía bên đây, móc 2 mũi móc đơn. Rồi trên đây đầu hàng nữa nè các bạn, đâm kim vào 2 mũi móc đơn nha. Các bạn sẽ làm tương tự như thế, mỗi cái chân móc đầu hàng này là 2 mũi móc đơn vào đây, vào cái điểm này tới cái đoạn ở trên đây đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Rồi mình đã móc tới cái điểm đầu này các bạn, bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này 2 mũi móc đơn luôn nha. Đó, rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên hàng thứ hai nè, hàng thứ hai các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Vì cái hàng này là hàng tạo nút cho nên là mình sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn luôn.
ở đây là cái hàng thứ hai của chúng ta nè, rồi móc thêm một hàng thứ ba mũi móc đơn nữa là chúng ta sẽ cắt len ở cái phần này nè, quay ngược cái đầu móc này lại, móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, chân móc thứ hai một mũi móc đơn, chân móc thứ ba tương tự, và các bạn sẽ móc tới cuối hàng nha. Mình sẽ gặp lại khi các bạn móc đến cuối hàng, mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc này một mũi móc đơn nha. Còn ở đây là còn một cái chân móc nữa nè các bạn, cái mũi móc xích mà mình gây nên hàng đầu tiên á, thì bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân mũi móc xích này nha, trượt mũi nè để cho nó đừng có dư mũi á các bạn. Rồi bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích cho mình, quay ngược cái đầu móc lại để móc cái hàng thứ ba. Hàng thứ ba này cũng sẽ tương tự nè, chúng ta sẽ bỏ qua cái chân móc mũi dời này nha, đâm kim vào chân móc đầu tiên bên đây, móc một mũi móc đơn đó các bạn. Như vậy là chúng ta đã có cái phần bo lại như thế này nè, nó không có bị nhòi ra mất thẩm mỹ ha. Rồi mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc cho mình mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng luôn. Bên đây là bên cài nút mà, bên đây là bên đôn nút, cho nên là chúng ta sẽ móc những cái hàng móc đặc chứ chúng ta không có tạo lỗ. Còn bên kia thì chúng ta sẽ tạo lỗ nha. Bên kia thì các bạn chuẩn bị cái kim đánh dấu cho mình. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt đi cái đòn len này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần bên đối diện này để chúng ta tạo lỗ nè. Thì ở bên đây chúng ta sẽ làm từ ở phía dưới lên đúng không các bạn? Từ dưới lên đây rồi vòng qua đây, vòng qua đây. Thì nó sẽ có hàng là phải trái phải ở 3 hàng mũi móc đơn á. Thì ở bên đây thì các bạn cũng sẽ làm 3 hàng phải trái phải như thế để cho nó đồng đều cái họa tiết nha. Muốn làm cái hàng mặt phải thì các bạn sẽ nối len ở cái điểm đầu tiên này để chúng ta móc tới cái điểm cuối cùng này, rồi chúng ta móc lên rồi móc trở ngược lại thì chúng ta sẽ có 3 hàng là phải trái phải. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ lấy ra cái đoạn len nè. Rồi các bạn sẽ nối vào cái chân móc đầu tiên này nha. Đây, cái chân móc đầu tiên này. Nối len vào, kéo cái phần này qua. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc này, móc một mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ kéo cái này nè cho nó chặt lại ha, móc vào cái chân móc này một mũi móc đơn nữa. Rồi bây giờ cái chân móc đầu hàng ở phía dưới này nè các bạn cũng móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân móc y hệt như cái bên kia mà hồi nãy mình móc á các bạn. Rồi cái chân móc đầu hàng này các bạn cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Đây, tiến tới cái chân móc đầu hàng kế tiếp nè, các bạn cũng sẽ nẹp cái phần len thừa vào trong mũi móc luôn ha. Móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Rồi ở đây móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Và các bạn lại viền đến cuối hàng luôn nha. Mình đã viền tới cái đoạn mà gấu áo này các bạn. Thì bây giờ chúng ta cũng sẽ làm 6 mũi móc đơn ở dưới cái khúc này nha. Chúng ta móc giống hệt bên kia nè. Đây, đâm kim vào cái hàng mũi móc đơn này nè, móc một mũi móc đơn, một, móc cái chân móc bên đây một mũi móc đơn là 2, chân bên đây nữa là 3, đây nữa là 4, chân này nữa là 5, rồi chân ở phía dưới này nữa là 6 nè. Rồi các bạn đâm kim vào cái chân móc cuối cùng này nè. Rồi 6 như thế nha các bạn. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu hàng bên đây nè, trượt mũi vào cái chân móc đầu hàng này để tạo cái đường bo giống như hệt như hồi nãy á. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích cho mình trước đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ phân chia phần lỗ mà cài nút nha các bạn. Ở đây thì các bạn sẽ đếm cho mình nè, 1, 2, 3, đâm kim vào cái chân móc thứ 3 này đi. Các bạn sẽ đánh dấu lại ha. Rồi bây giờ đánh dấu ở cái phía dưới nè, bỏ qua cái chân móc mũi dời này nha các bạn. Mình sẽ đếm nè, 1, 2, 3. Đây, mình sẽ đánh dấu lại đây. Bây giờ còn mình làm 2 nút
thì mình làm 4 nút, thì ở trong đây còn 2 nút nè. Giờ mình sẽ móc vào cái mình đánh dấu vào cái điểm này, rồi hồi nữa mình sẽ đếm lại coi nó hợp lý chưa nha các bạn. Nếu mà hợp lý rồi thì mình sẽ giữ, còn nếu mà không hợp lý thì các bạn sẽ chia lại. Ở đây là nó có những cái số hàng móc khác nhau, những cái chân móc nó khác nhau, cho nên là việc các bạn chia ra làm 4 như thế này thì nó sẽ có sự chênh lệch mũi móc á. Các bạn chia nó đều là được ha. Rồi bây giờ mình thử đếm ở cái phần này nè, phần màu xanh này đi. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Rồi mình sẽ đếm từ cái chân móc màu này luôn nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ồ, hợp lý luôn ha các bạn. Rồi ở đây coi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Rồi như vậy là nó đã đều rồi nè các bạn. Mình sẽ không có cần canh chỉnh lại nữa ha. Nếu mà các bạn đếm không đều thì các bạn sẽ canh chỉnh nó lại ha. Dời xuống hoặc là tiến lên thôi. Rồi móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ quay ngược cái đầu móc này lại. Rồi cái hàng này chúng ta tạo lỗ nè, bỏ qua cái chân móc mũi dời này, móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc đơn, móc vào cái chân móc kế bên một mũi móc đơn. Và bây giờ các bạn sẽ bỏ qua cái chân móc mà chúng ta đánh dấu nè, gỡ cái chân móc đánh dấu này ra, móc lên 2 mũi móc xích đi các bạn, 2 mũi móc xích nè, bỏ qua 2 cái chân móc ở phía dưới này, 1, 2 nè, đâm kim vào chân móc thứ 3. Đó, như vậy là cái phần nút này mình đã tạo xong rồi nè. Cái nút của mình là khoảng 1 cm đó các bạn. Đó, nó sẽ qua dễ dàng ha. Nếu mà các bạn xài cái nút to hơn thì các bạn sẽ bỏ qua 3 mũi. Cái nút to mà to nhiều đó các bạn. Còn các bạn sử dụng cái nút nhỏ thì các bạn sẽ bỏ qua một chân móc thôi, móc lên một móc xích nha. Móc lên một móc xích, bỏ qua một chân móc, móc vào cái chân móc thứ 2 á. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc những cái mũi móc đơn tới cái điểm mà chúng ta đánh dấu tiếp theo, để chúng ta tạo một cái nút thứ 2 á, tạo cái lỗ thứ 2. Rồi tới đây nè các bạn sẽ gỡ cái này ra nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 1, 2 chân móc, móc vào chân móc thứ 3 một đơn. Rồi làm những cái mũi móc đơn tới cái kim đánh dấu thứ 3, rồi tới kim đánh dấu thứ 4 thì mình sẽ gặp lại ở cái chỗ điểm này nha các bạn. Mình đã móc tới cái phần đánh dấu cuối cùng này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ bỏ qua 1, 2, đâm kim vào cái điểm đầu tiên này, móc một mũi móc đơn. Rồi như thế thì các bạn sẽ xong cái hàng thứ 2 đó, móc lên cái hàng móc thứ 3, móc lên một mũi móc xích nè, quay ngược cái đầu móc này lại, các bạn lại đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn, đâm kim vào cái phần tạo nút này, lên 2 móc xích đó các bạn, thì các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn vào đây nha. Đó. Rồi chân móc kế bên này các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn nè, mỗi chân thì chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc đơn tới cái phần lỗ á, thì các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn vào đó, và các bạn sẽ làm lại tương tự như thế đến cuối hàng luôn. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cái điểm cuối này các bạn, và bây giờ ở cái chỗ này nè các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn nữa nha. Rồi các bạn móc thêm một mũi trượt vào đây để cho nó bo lại các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích nè, cắt đi cái đoạn len này nha. Một lát nữa các bạn sẽ giấu cái phần len thừa vào trong mũi móc hết nha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần tay trước nha. Mình đã móc xong một cái bên tay áo này nè các bạn. Tại vì hai cái tay áo của chúng ta là sẽ móc giống hệt nhau cho nên là mình làm trước để mình hướng dẫn cho các bạn được thuận tiện hơn ha. Rồi bây giờ mình sẽ đo cái phần tay áo này các bạn, từ ở cái phần nách này xuống tới cái phần cuối của cái hàng mũi móc kép này các bạn,
tại vì cái phần mà bo tay áo với lại cái phần gấu áo á, mình sẽ làm giống hệt nhau à. Đây mình móc tới 15 cm nè, và mình cộng thêm 3.5 cm ở cái phần bo tay nữa nè, là nó ra 18.5. Như vậy là cái tay áo của mình ở cái size này nè là 18.5. Như vậy là mình đã móc đủ rồi ha. Rồi các bạn khi mà móc cái hàng đầu tiên của cái phần tay áo, các bạn nhớ ghi ra cái tờ giấy xem nó là bao nhiêu mũi nha. Tại vì để cái tay còn lại mình sẽ móc giống hệt nhau. Thế thôi là tay này móc ví dụ như 36 mũi đi, tay kia móc 35 mũi là nó sẽ không có đẹp nha các bạn. Cái lớn cái nhỏ á, tại vì mỗi hàng chúng ta có cái sự giảm mũi nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái điểm ở chính giữa nha. Ở chính giữa là được nha các bạn. Ở chỗ này các bạn là 1, 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi gì đó thì tùy nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào cái chính giữa nè, kéo cái phần len này qua, móc lên cho mình 2 mũi móc xích đi. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn thêm cho các bạn cái chỗ này để chúng ta móc cái họa tiết mũi kép nè các bạn. Thì ở đây là cái mặt phải nè, trái, phải, trái, phải, trái, phải, trái. Như vậy là cái hàng tiếp theo của chúng ta là cái hàng mặt phải nè các bạn. Nếu mà các bạn dừng lại ở cái hàng mặt trái á, thì các bạn sẽ móc cái hàng này là hàng mặt phải. Còn nếu mà các bạn dừng lại ở cái phần ống tay này nè là cái phần mặt phải thì chúng ta sẽ móc là phần mặt trái ha. Mặt phải thì chúng ta sẽ móc là từ bên cái chỗ kim móc nè, vòng qua bên đây tới cái điểm này và chúng ta kết hàng. Còn cái mặt trái á, thì các bạn sẽ móc quay lại ha, móc từ cái điểm bên đây vòng qua bên đây và chúng ta kết hàng. Thì một lát nữa tới hàng thứ hai là cái hàng mặt trái của mình thì các bạn sẽ biết được là các bạn sẽ móc như thế nào. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cho mình vào cái chân móc đầu tiên này nè, một mũi móc kép. Bây giờ là mình đang làm cái hàng mặt phải nha các bạn, tại vì mình dừng lại ở cái hàng mặt trái. Một mũi móc kép rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ đếm luôn nha. Cái chân kế bên nè, các bạn móc một mũi móc kép, nó là 2. Chân kế tiếp nè, 3. Rồi cái chân kế bên này là 4 nè. Rồi ở chỗ này nè các bạn, nó cái khoảng trống nó dài nè, các bạn móc vào đây đi. Này nữa là 5. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc thêm cho mình một cái mũi ở đây. Các bạn sẽ chụm một cái mũi này nè với một cái mũi kế bên đây để cho thành một chân móc nha, để cho nó đừng có quá có khoảng cách đó các bạn. Này các bạn sẽ quấn len này, đâm kim, kéo len, quấn len, đâm kim, kéo len qua 2 vòng ha. Rồi các bạn lại quấn len, đâm kim vào cái chân móc ở phía bên đây. Các bạn kéo len qua 2 vòng. Chúng ta được 3 vòng len trên kim, các bạn kéo qua hết luôn. Rồi như thế là cái này tính một chân móc nè các bạn. Giờ mình đếm lại ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rồi nè. Chân bên đây 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Rồi
tới cái điểm này các bạn sẽ thấy giống ở bên kia ha, 33 rồi đó. Các bạn sẽ chụm cái chân móc này và cái chân móc kế bên này lại thành một chân móc, quấn len, đâm kim vào chân móc này, kéo lên qua 2 vòng, quấn len, đâm kim vào cái khoảng trống này, kéo lên qua 2 vòng. Rồi chúng ta sẽ kéo qua hết luôn. Như vậy là chúng ta đã được là 34 rồi đúng không các bạn? 34 rồi nè, 35, 36 và 37. Rồi chúng ta sẽ kết hàng vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len, kết hàng, móc lên 2 mũi móc xích. Rồi quay ngược cái đầu móc này lại. Chúng ta sẽ làm cái hàng mặt trái, cho nên là chúng ta sẽ quay lại và chúng ta móc từ trong nè các bạn, từ phía bên đây móc vòng qua, cứ lặp lại xen kẽ ha. Một cái hàng là chúng ta móc ở bên ngoài, một cái hàng chúng ta quay vô đây. Rồi móc vào cái chân móc đầu tiên này, một mũi móc kép, chân móc thứ hai một mũi móc kép. Cái hàng này thì nó đơn giản hơn nè các bạn, mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép đến cuối hàng. Hồi nãy cái hàng thứ nhất chúng ta được 37 mũi rồi đó, cái hàng thứ hai thì chúng ta cũng sẽ móc là 37 mũi luôn nha. Những cái size khác thì các bạn cũng sẽ giảm mũi ở chỗ đó giống hệt mình nha. Rồi các bạn cũng đếm và ghi lại cái số mũi móc hàng thứ nhất và hàng thứ hai, móc tới đâu rồi chúng ta ghi lại tới đó, kỹ như thế thì nó không có bị nhầm á các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc những mũi móc kép đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi đây các bạn. Ở cái chân móc này là cái chân móc mũi dời nha, chúng ta sẽ không móc vào đó nha các bạn, cứ đếm đủ cái số mũi bằng với cái số mũi hàng móc thứ nhất là được à. Rồi các bạn sẽ trượt mũi kết hàng nè, móc lên 2 mũi móc xích, quay cái đầu móc này ra. Rồi bây giờ chúng ta lại làm cái hàng mặt phải nè các bạn nè, phải trái. Rồi giờ tới phải thì chúng ta sẽ móc từ ở phía bên đây, chúng ta kết hàng ở bên này. Rồi cái hàng móc này chúng ta, hàng móc thứ ba các bạn sẽ giảm một mũi đầu tiên nha. Chúng ta ở hàng móc số lẻ mình sẽ giảm một mũi nè. Rồi các bạn quấn len, đâm kim vào chân móc đầu tiên, kéo lên qua 2 vòng, quấn len, đâm kim vào chân móc thứ hai, kéo lên qua 2 vòng. Rồi chúng ta sẽ kéo lên qua 3 vòng như thế này. Như vậy là được một rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc những cái chân móc còn lại là những cái mũi móc kép đến cuối hàng luôn nha. Chúng ta sẽ còn lại là 36 mũi. Số mũi của các bạn có thể sẽ khác mình nha, tại vì cái size móc là nó khác mình mà, cho nên là nhiều khi là các bạn móc cái size cùng mình luôn, nhưng mà các bạn móc cái số hàng kép nó khác mình đó, thì nó cũng sẽ ra cái chỗ cái phần ống tay này khác mình à. Cho nên là chúng ta cứ ghi lại, rồi cái công thức giảm mũi thì nó như vậy thôi à các bạn. Cái hàng thứ nhất là chúng ta giảm 2 mũi đó thôi, chụm 2 mũi đó là chúng ta đã giảm được 2 mũi á. Và cái hàng thứ ba này chúng ta giảm 1 mũi nè. Từ cái hàng thứ ba này ở hàng thứ 5 thì chúng ta giảm 1 mũi nữa, hàng thứ 7 giảm 1 mũi, hàng thứ 9 giảm 1 mũi, 11 giảm 1 mũi. Vậy đó, cứ cách hàng chúng ta sẽ giảm một lần. Còn nếu mà các bạn không có thích nhỏ, các bạn thích nó rộng á, thì chúng ta sẽ không cần giảm luôn, từ cái hàng thứ hai trở đi luôn á các bạn. Các bạn móc giống hệt cái số mũi móc đó là được nha. Rồi tới cái phần bo tay áo thì chúng ta sẽ viền lại như bình thường đó, như thế à các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc tới cuối hàng luôn đi. Vừa nói chuyện với các bạn cái mình móc tới cuối hàng luôn rồi nè. Mình đang ở cái hàng móc thứ 3 ha. Hàng móc thứ 4 á các bạn, mỗi chân móc là mình sẽ móc 1 mũi móc kép, mình không có cần giảm mũi nữa. Đây, trượt mũi nè các bạn. Ở hàng này chúng ta còn 36 thì lên hàng móc thứ 4 với 2 mũi móc xích, chúng ta cũng quay vô trong, chúng ta móc cái hàng mặt trái. Và cái hàng này chúng ta cũng sẽ có được 36 mũi móc kép luôn nè. Móc vào chân móc đầu tiên 1 kép nè,
chân thứ hai, một kép, chân thứ ba, một kép, và các bạn sẽ làm lần lượt đến cuối hàng. Rồi sau đó các bạn sẽ kết hàng, các bạn quay ra, các bạn móc cái hàng móc thứ 5, chúng ta lại chụm cái chân móc đầu tiên và chân móc thứ hai lại thành một chân móc ha. Với cái công thức này nè các bạn, thì các bạn có thể là dựa theo cái này mình ghi nè. Hàng thứ nhất của mình là 37 mũi nè, hàng thứ hai của mình là 37 mũi, hàng thứ ba của mình là 36 mũi. Vì mình lấy cái 37 chân móc kia mình trừ cho một mũi nè, mình giảm mũi đầu tiên đó các bạn, thì mình được 36 mũi đó. Hàng thứ tư này sẽ giống hàng thứ ba là 36 mũi, hàng thứ 5 giảm một mũi nè, 36 trừ 1 nè, còn 35 nè, hàng thứ 6 chúng ta có 35 mũi không giảm nè, hàng thứ 7 chúng ta lại giảm một mũi, hàng thứ 9 giảm một mũi, hàng thứ 11 giảm một mũi, và mình móc những cái hàng kép tới hàng thứ 12 các bạn. Đó, mình giảm như vậy ha. Còn nếu mà các bạn muốn từ cái hàng thứ hai này nè, 37 mũi mà các bạn móc liên tục luôn á, thì nó cũng không thành vấn đề nha, tùy theo sở thích thôi. Nhiều người ta thích cái tay áo nó có cái sự giảm mũi để nó gọn lại ôm cái cùm tay của bé các bạn. Còn nhiều người thì người ta thích rộng rãi cho bé được thoải mái hơn á. Rồi mình sẽ cùng nhau móc những cái hàng móc tiếp theo nha. Với cái công thức này nha các bạn, thì các bạn sẽ làm cái phần ống tay á, nó sẽ trên 8 cm là được nha. Ở chỗ này nè các bạn, cái phần nhỏ nhất của mình nè, trên 8 cm là được nha. Cái phần nhỏ nhất của mình ở đây là 9.5 nè. Các bạn nếu mà cái size nhỏ hơn thì các bạn cứ trên 8 là được là nó bé đã thoải mái lắm rồi nè. 8 trở lên nha các bạn. Đó, 8 trở lên thì các bạn cứ đo. Mình giảm tới đâu rồi á, mình sẽ đo thử coi nó phù hợp chưa. Còn nếu mà các bạn thấy là nó những cái size lớn hơn á, các bạn cứ giảm từ từ tới một cái điểm nào đó. Ví dụ như tới cái điểm này đi, rồi các bạn không muốn giảm nữa thì chúng ta cứ móc những cái hàng móc không có cần giảm mũi nữa. Cứ mỗi chân móc là các bạn sẽ móc mỗi móc kép thôi. Rồi tới cái phần bo tay áo các bạn sẽ trừ ra 3.5 cm nè, để các bạn làm cái phần bo tay áo nha. Rồi ở đây cái độ dài tay áo của mỗi size này các bạn, size 3 đến 6 tháng là 16, thì các bạn sẽ lấy 16 trừ đi 3,5 nè, thì nó sẽ ra là 12,5. Các bạn sẽ móc từ cái đoạn nách này nè xuống tới đây 12,5 là các bạn ngưng. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần bo tay áo. Còn ví dụ như cái size của các bạn là 3-4 tuổi đi, là 24.5 nè các bạn, thì các bạn sẽ trừ ra 3.5. Như vậy thì mình sẽ móc là 21 cm ở cái phần tay áo. Thì các bạn sẽ móc từ cái chỗ phần nách này xuống tới 21 cm là các bạn sẽ làm cái phần bo này nha. Rồi các bạn có thể chụp lại cái bảng này cũng được nữa nè, để cho mình ghi lại cho mình nhớ các bạn. Tức là các bạn sẽ ghi tương tự mình, cái số này có thể là khác nhau nha. Các bạn cứ ghi hàng 1 của các bạn là 40 mũi thì cái hàng 2 là 40, hàng 3 là giảm một mũi thì còn 39, hàng 4 giảm không giảm, hàng 5 các bạn giảm một mũi là còn 38, ví dụ như vậy ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc những cái hàng móc tiếp theo nha các bạn. Của mình đang ở hàng thứ tư, hàng này là không cần giảm nè, mình sẽ móc đến cuối hàng luôn. Rồi kết hàng là mình quay ra cái mặt phải, mình móc, mình giảm một mũi ở hàng thứ 5, hàng thứ 6 cái mình không giảm, cái mình giảm hàng thứ 7 một mũi, hàng thứ 8 cái mình không giảm, hàng thứ 9 mình giảm một mũi nha. Rồi các bạn sẽ móc tới cái điểm hồi nãy mình đã trừ ra đó, của mình là móc tới 15 cm nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc tới cái độ dài tay áo mà chúng ta mong muốn nha các bạn. Rồi mình sẽ xong cái đó rồi cái mình sẽ làm cái hướng dẫn cho các bạn làm cái phần viền nè. Các bạn đo từ cái điểm này nè xuống tới 15 cm. Mình móc tới đây là mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mình đã móc tới cái số cm mà mình mong muốn rồi nè các bạn, 15 cm ha. Bây giờ mình sẽ làm cái phần bo tay áo nè. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ quay ngược đầu móc này lại, tại vì cái này là hàng trái của mình nè, thì mình sẽ quay lại ha.
Còn nếu mà các bạn đang ở cái hàng phải thì các bạn sẽ khỏi cần quay lại đâu cũng được nữa nha. Các bạn sẽ móc luôn nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ bỏ qua cái chân móc đầu tiên này, tức là mình giảm một mũi á các bạn, bỏ qua chân móc đầu tiên này, móc vào cái chân thứ hai á, một mũi móc đơn nha. Rồi những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Mình đã móc những cái mũi móc đơn đến cuối hàng này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này nha. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ không móc vào cái chân móc đầu tiên này, móc vào chân móc thứ hai một mũi kép, chân móc thứ ba một mũi kép, và các bạn sẽ móc lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng. Chúng ta cứ móc cùng chiều nha các bạn, không cần xoay ngược lại đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ hai này nha. Nè, cái chân móc thứ hai này các bạn sẽ trượt mũi, sau đó các bạn lại móc lên cho mình 2 mũi móc xích nè. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái mũi ngoặt ngoài và mũi ngoặt trong nha các bạn. Quấn len nè, tạo một mũi ngoặt ngoài ở cái thân móc kép này, và các bạn sẽ tạo cho mình một mũi ngoặt ngoài. Tiếp tục chân kế bên tạo một mũi ngoặt trong, lại một mũi ngoặt ngoài xen kẽ và một mũi ngoặt trong, y hệt như cái gấu áo nha các bạn, cho nên là mình sẽ không có lặp lại. Mình sẽ móc như thế này, rồi các bạn sẽ nhớ được cái phần gấu áo hồi nãy là chúng ta đã viền lại một cái hàng khá là dài rồi đúng không các bạn. Đó, các bạn cứ lặp lại xen kẽ ha, ngoài trong đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Khi mà tới cuối hàng á, có một số bạn sẽ làm cái mũi này là mũi ngoặt ngoài chứ không phải là mũi ngoặt trong ha. Cái đó cũng không có thành vấn đề nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào nguyên cái dây của 2 mũi móc xích này nè. Đó, các bạn sẽ trượt mũi như thế này cho mình luôn nha. Rồi các bạn lại móc lên 2 mũi móc xích nè. Các bạn lại lặp lại cái hàng mà chúng ta vừa móc nè. Chúng ta sẽ móc một mũi ngoặt ngoài trước, tiếp tục là một mũi ngoặt trong, tiếp đến là ngoặt ngoài, tiếp theo là ngoặt trong. Rồi chúng ta sẽ làm tương tự như thế đến cuối hàng luôn nha. Là chúng ta đã xong cái phần bo tay áo rồi đó các bạn. Mình đã móc tới cuối hàng này nè. Bây giờ chúng ta sẽ không có trượt mũi vào cái dây này nữa, trượt mũi vào thẳng cái chân móc luôn nè các bạn. Đó, cái chân móc đầu tiên này ha, các bạn sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích nè, cắt ra một cái đoạn len, và nữa chúng ta sẽ giấu cái đoạn len này vào trong mũi móc nha, này giấu vô phía bên trong cái dây này nha các bạn. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ làm cái phần nón lên. Nếu mà các bạn không có làm cái phần nón á, các bạn sẽ giấu cái phần len này cho mình hết nè, rồi các bạn sẽ đơm nút. Như vậy thì chúng ta đã có được một cái form áo khoác rất là dễ thương như thế này rồi nè các bạn. Đó, nó đơn giản thôi. Rồi các bạn có thể là làm thêm một cái túi nữa cho bé. Thì ở cuối video mình có hướng dẫn cho các bạn móc một cái túi và có viền cái phần này luôn nè. Rồi các bạn sẽ gắn cái hình mặt gì đó cho bé cũng được. Ví dụ như của mình là mình sẽ để tên. Còn nếu như mà các bạn thì các bạn có thể là gắn mặt trâu nè, mặt cọp nè, mặt mèo hoặc là mặt chuột gì đó. Cái nào mà các bạn thích thì các bạn gắn ha. Rồi bây giờ ai làm cái phần nón á, thì chúng ta sẽ làm cái phần nón giống như mình nha. Lúc nãy mình tranh thủ mình đã đơm cái phần nút rồi nè các bạn. Đó, rất là xịn sò đúng không các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đo cái phần ở phía trên cái cổ áo này nè. Đây, mình sẽ không có tính cái phần mà chúng ta viền cái phần này ha. Chúng ta sẽ bỏ qua cái này. Rồi bên đây thì chúng ta sẽ bỏ qua cái phần này, coi như mình không có tính cái phần mình gài nút ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ trừ ra cái mũi ngoặt trong ngoặt ngoài nè các bạn. Cái một hàng mũi móc đơn, một hàng mũi móc kép với 2 hàng mũi ngoặt trong ngoài. Mình sẽ chừa ra 3.5 cm. Size nào thì các bạn cũng sẽ chừa ra cái này cho mình ha. Chừa ra 3.5 nè. Rồi bây giờ mình sẽ đo 3.5 là ở cái điểm này.
đó các bạn nè. Từ cái điểm đầu tiên này nè tới đây, các bạn sẽ đánh dấu lại cái điểm này đi. Đó, một lát nữa cái mình sẽ móc cái điểm này nè, bắt đầu là cái điểm này. Và bây giờ mình đếm nó coi, 1 2 3 4 5 6 mũi móc kép nè các bạn. Mũi này nữa là 7 nè, mình không tính mũi này ha. Vậy là bên đây mình sẽ bỏ qua cái mũi này, mình đếm nè, 1 2 3 4 5 6. Rồi, như vậy là mình cũng đánh dấu vào cái chân móc thứ 6 này. Đó, như thế nha. Một lát nữa cái mình làm cái phần viền, cái phần gấu áo nè các bạn, mình sẽ viền quanh cái nón là nó rất là đẹp. Và mình bỏ trống cái này coi như là cái cách điệu mới ha các bạn. Rồi, như vậy là cái hàng đầu tiên của chúng ta là cái hàng mặt phải đúng không các bạn? Như vậy thì chúng ta sẽ làm cái hàng ở cái phần nón á, là cái hàng mặt trái nè. Chúng ta sẽ móc từ cái điểm màu cam bên đây ha. Rồi chúng ta sẽ móc qua. Rồi, móc từ cái điểm màu cam thì các bạn sẽ lật ngược vô phía trong này nè. Và các bạn sẽ gỡ cái kim đánh dấu này ra. Chúng ta sẽ móc từ ở phía trong nha các bạn, để nó hiển thị ở bên ngoài là hàng mặt trái á, bên trong là hàng mặt phải nè. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần len này, móc lên cho mình 2 mũi móc xích, quấn len, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Các bạn móc một mũi móc kép, nẹp cái phần len thừa vào trong mũi móc luôn nha các bạn. Rồi, móc vào cái chân móc kế bên á, một mũi móc kép, chân móc kế tiếp một mũi móc kép. Ở cái chân móc mà góc vuông nè các bạn, đây ngay chân móc góc vuông luôn nè, thì các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi móc kép cùng một chân nha. Chúng ta sẽ tăng mũi ở những cái góc vuông nha các bạn. Là chúng ta có 4 cái góc vuông thì chúng ta sẽ tăng 4 mũi. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc 2 mũi móc kép nè. Rồi ở cái phần này các bạn để vô trong luôn đi, hoặc là nẹp thêm nè. Rồi móc vào cái chân móc kế bên một kép, chân móc kế tiếp một kép, rồi tiếp theo một kép. Và các bạn sẽ làm lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép ha. Tới cái chỗ góc vuông á, thì chúng ta sẽ móc vào cái góc vuông đó 2 mũi móc kép là được rồi. Nó rất là đơn giản à các bạn. Đây, mình sẽ móc cùng với các bạn tới cái góc vuông tiếp theo ha. Rồi mình sẽ móc vô cái góc vuông đó 2 kép. Rồi những cái chân móc còn lại các bạn sẽ tự móc cho tới cái điểm mà chúng ta đánh dấu bên kia. Đây các bạn có thể coi nè. Đây là cái hàng mặt phải nè, đây là cái hàng mặt trái nè, nó luân phiên với nhau rồi đó. Một lát nữa cái mình quay đầu lại là mình làm cái hàng mặt phải như bình thường rồi. Rồi xong cái hàng tiếp theo cái mình làm cái hàng mặt trái nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống của góc vuông này nè, cái chân móc này 2 kép, chân móc bên cạnh một kép. Rồi sẽ móc những cái mũi móc kép tới cái điểm đánh dấu bên đây ha. Chúng ta còn tăng một mũi ở chỗ này nè, móc vào đây 2 kép, móc vào đây 2 kép nữa là xong nha các bạn. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc tới cái điểm này nha. Mình đã móc tới cái điểm đánh dấu bên đây rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tháo ra nha, và móc vào đây một mũi móc kép, móc lên 2 mũi móc xích. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay ngược cái đầu móc này lại. Bây giờ cứ mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép nha. Chân móc đầu tiên một kép, chân móc thứ hai một kép, chân móc thứ ba một kép. Những cái chân móc còn lại mỗi chân móc làm mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng. Và các bạn sẽ lên thêm cho mình nhiều cái hàng móc kép như thế này nữa nha, và lên tới cái chiều cao nào. Và bây giờ mình để ở đây đi, mình sẽ coi nè các bạn. Ở cái bảng này cái chiều cao nón của cái size 9 đến 12 tháng của mình là 23 cm nè. Mình sẽ móc đủ 23 cm nha, từ ở cái điểm này. Đây để mình đo cho các bạn nè. Mình sẽ đo từ cái hàng mũi móc kép này nha,
lên tới 23 cm là mình sẽ ngưng lên tới cái độ cao trên đây nè các bạn. Rồi, như vậy thì chúng ta có cái size khác nhau, chúng ta sẽ có cái số cm khác nhau. Chúng ta sẽ hẹn gặp nhau khi mà chúng ta hoàn thành cái chiều cao nón, và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn gáp lại cái nón ha. Rồi hướng dẫn cho các bạn thêm cái trang trí hai cái sừng này, hai cái sừng và hai cái lỗ tai nếu mà các bạn thích ha. Và móc cái túi nè các bạn, rất là dễ thương. Ở đây mình có thêm cái chữ xìn nữa nè, tên của bé nè, thì mình sẽ móc cái này ha. Cái clip móc chữ thì mình để lên sau nha các bạn. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn gáp cái này nè. Cái này thì mình đã hướng dẫn ở cái clip trước rồi, cho nên là các bạn chỉ cần gáp vô thôi. Và cái túi này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn rất là kỹ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc tới cái chiều cao nón mà chúng ta mong muốn nha các bạn. Lên thêm nhiều hàng móc nữa. Hàng móc thứ hai này nè, có bao nhiêu mũi móc á, thì chúng ta lên cái hàng móc thứ ba cũng tương tự hàng móc thứ hai. Hàng móc thứ tư cũng vậy, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vậy đó. Lên tới cái chiều cao của chúng ta nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc nha các bạn. Mình đã móc tới cái chiều cao là 23 cm này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gáp lại để cho nó thành cái nón nha. Ở đây là cái hàng mặt phải của mình nè. Đây, cái này là mặt phải nè. Khi mình gáp á, là mình gáp cái hàng mặt trái. Như vậy thì các bạn sẽ để này ha, mặt phải ốm vào nó như thế này. Và các bạn sẽ dời ra phía sau đi. Đó, như vậy nha. Để chúng ta làm cái hàng mặt trái á các bạn. Một lát nữa làm xong rồi chúng ta lộn lại, thì cái mũi móc của chúng ta nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Rồi, ở cái bên đây nè, khi mà các bạn làm cái hàng cuối cùng á, có khi là cái len nó nằm ở bên cái cọng len này nè, nó nằm ở bên đây, thì các bạn cứ lấy cái cọng len như thế này nha, tương tự nè, các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên nè, rồi kéo cái phần len này qua. Đó. Rồi xong rồi các bạn cứ quay lại để cùng chiều với mình nè các bạn. Đó, để cùng chiều với mình, để mình nối lại bằng những cái mũi dời nha. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái nón này chúng ta sẽ không cắt len và chúng ta gáp, mà chúng ta sẽ gáp bằng những cái mũi dời để cho nó mới mẻ hơn ha các bạn. Mấy cái clip nón trước là mình đã hướng dẫn cho các bạn làm cái nón của áo tròn này, hoặc là nón của áo khoác trái tim á, là mình đã hướng dẫn cho các bạn cái gáp kiểu khác. Còn cái này là mình sẽ gáp kiểu khác. Các bạn sẽ đâm kim nè, móc lên một mũi móc xích đi, đâm kim vào cái chân móc bên đây, đồng thời đâm kim vào cái chân móc bên đây nè các bạn nè. Đó, chân móc bên đối diện á, các bạn sẽ móc cho mình một mũi trượt. Tiếp đến cái chân móc thứ hai á, các bạn cũng đâm kim vào cái chân móc song song ở phía dưới, các bạn sẽ tạo cho mình một mũi trượt. Các bạn sẽ trượt mũi đến cuối cái nón này luôn, chừa ra 3 chân móc này cho mình nè, 1, 2, 3. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trượt mũi tới cái điểm mà chúng ta đã quy ước nha. Tại vì mình sẽ không làm cái nón cho nó quá nhọn á các bạn, mình sẽ làm cho có cái độ bo thay vì là quá nhọn ha. Cái chớp nón á, mình sẽ lùi nó xuống để cho nó bớt nhọn đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ viền tới đây nha các bạn. Rồi mình còn lại 3 chân móc ở chỗ này, không có tính cái chân móc ở chính giữa này nè các bạn. 1, 2, 3. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào cái ở chính giữa của cái thân móc kép này nè các bạn. Đây, trượt vào chính giữa nha. 1 nè. Rồi tiếp tục các bạn lại trượt vào chính giữa ở chỗ cái điểm này, chỗ cái hai thân móc kế bên á. Rồi các bạn sẽ kéo len qua nữa nè. Rồi tiếp tục trượt vào cái điểm giữa của hai cái chân móc ở bên đây. Rồi các bạn kéo len qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt vào cái điểm đầu tiên bên đây nè. Rồi các bạn sẽ kéo len qua. Rồi trượt vào cái điểm mà cái chân móc ở chỗ này, mình thấy liền nè. Các bạn trượt vào đây. Rồi bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích trước đi.
Giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái độ bo lại của cái phần chớp nón này nha. Đó các bạn nè, nó đã đỡ cái phần nhọn hơn rồi nè các bạn. Đó, như vậy cho nó đẹp hơn á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt đi cái phần len này ha. Một lát nữa các bạn sẽ giấu cái phần len này nè vào trong mũi móc đi, vào trong chỗ những cái chân móc này nè. Đó, mình giấu ở đây, nó rất là dễ móc thôi à. Và bây giờ làm ở cái phần viền của cái phần nón này nữa nha các bạn. Đầu tiên các bạn sẽ tạo một cái nút thắt. Sau đó các bạn sẽ đưa nó vào cái chân móc giao nhau giữa cái phần nón và cái phần thân áo nè. Đây, chân móc giao nhau này nha. Rồi bây giờ các bạn lại kéo cái này qua, móc lên một mũi móc xích. Các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn, rồi kéo cho nó chặt lại, đâm kim vào cái chân móc ở kế bên nè các bạn. Đây, chân móc kế bên này ha, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ viền lại cái hàng này bằng mũi móc đơn các bạn, giống hệt như cái phần bo tay áo với lại gấu áo của mình á. Rồi ở cái chân móc bên đây nè, đó các bạn cứ đâm kim qua cái chân móc bên đây, các bạn móc một mũi móc đơn nè. Các bạn sẽ làm mỗi cái chân móc như thế đó là mỗi mũi móc đơn nha, chúng ta không viền giống như trong cái chỗ này tại vì ở đây nó dễ bị lộ hơn á các bạn, cho nên là các bạn viền nó kỹ kỹ một xíu để cho nó đẹp hơn ha. Đó, mỗi chân móc như thế cái các bạn móc cho mình vô một mũi móc đơn. Rồi cái chân móc này chúng ta cũng móc một mũi móc đơn nữa nè. Các bạn nhìn theo cái tay mình đâm kim á, rồi là các bạn sẽ dễ dàng các bạn biết những cái điểm mà các bạn đâm kim à. Đó, rồi qua đây nè, móc một mũi móc đơn, bên đây một mũi móc đơn. Mình cứ làm xen kẽ như thế. Đó, rất là dễ các bạn. Các bạn làm những cái mũi móc đơn này tới cái điểm giao nhau ở phía bên kia luôn nha. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái kết vào bên trong cái phần thân áo á. Rồi chúng ta sẽ viền những cái mũi móc đơn tới cái đầu bên kia. Mình đã viền tới cái phần cuối của cái điểm bên đây rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta cũng sẽ móc vào cái chân móc chỗ giao nhau giữa cái phần thân và cái phần nón á, một mũi móc đơn nha. Sau đó là các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào cái chân móc ở bên đây nè. Các bạn sẽ trượt cho mình một mũi, rồi trượt thêm một mũi nữa, quay ngược cái đầu móc này lại. Các bạn lại đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè các bạn, 1 2 cái chân móc đầu tiên này nè, một mũi móc kép. Chúng ta bỏ qua hai cái chân móc mũi trượt, móc vào cái chân móc đầu tiên này. Đó, một mũi móc kép, chân móc bên đây một mũi móc kép. Tiếp tục mỗi chân móc là các bạn lại móc mỗi mũi móc kép cho tới cái đầu hàng bên kia ha. Mình làm giống hệt cái phần bo tay áo với phần gấu áo đó các bạn. Một hàng mũi đơn, tiếp đến là một hàng mũi kép, rồi tới hàng mũi ngoặt trong với ngoặt ngoài nha, là chúng ta sẽ xong. Rồi chúng ta muốn trang trí gì thì chúng ta trang trí nha các bạn. Muốn làm túi thì hồi nữa mình chỉ cho các bạn. Và muốn trang trí trên cái nón thì trang trí, còn không thì các bạn sẽ để nguyên. Các bạn muốn trang trí cái phần bơm bơm á ở trên cái đỉnh nón á, thì các bạn chớp nón á, thì các bạn sẽ làm cục bơm bơm và các bạn để lên đó. Thích tai mèo á, thì các bạn tham khảo cái áo khoác trái tim á, mình hướng dẫn cho các bạn làm tai mèo đó, dễ thương. Còn cái này là mình làm hai cái sừng nhỏ với lại hai cái lỗ tai theo yêu cầu á các bạn.
Thì hai cái sừng với hai cái lỗ tai đó là mình có hướng dẫn ở cái clip trước rồi, mình chỉ hướng dẫn cho các bạn kết vào thôi ha. Rồi có gì các bạn sẽ coi cái clip cái nón trâu bên kia á, rồi các bạn sẽ làm hai cái sừng với hai cái lỗ tai, rồi các bạn qua cái clip này các bạn sẽ kết vào. Mình sẽ để cái link ở dưới cái phần bình luận nha các bạn, như hoặc là phần mô tả, rồi các bạn nhấp vào đó là các bạn sẽ thấy à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ viền làm cái hàng thứ hai của cái phần viền này cho tới cuối hàng này nha. Mình đã viền tới cuối hàng bên đây rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi ha, bỏ qua cái chân này nè, tại vì cái chân này là hồi nãy đáng lý là mình sẽ móc nè, nhưng mà mình móc ở cái chân giao nhau nè các bạn. Thì bây giờ mình bỏ chân này, mình móc vào cái chân 1, 2 nè, móc vào cái chân thứ ba này nè nha, một mũi trượt. Tiếp đến các bạn sẽ trượt thêm cho mình 2 mũi nữa, 1, 2, để gây nên cái hàng mới. Và bây giờ các bạn sẽ quay ngược cái đầu móc này lại nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, móc một mũi móc kép đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái mũi ngoặt trong và mũi ngoặt ngoài nha các bạn. Các bạn sẽ quấn len nè, đâm kim vào cái chân móc kế bên này, móc một mũi ngoặt ngoài, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, móc một mũi ngoặt trong. Đó các bạn. Rồi ngoặt ngoài, ngoặt trong, xen kẽ như thế đến cuối hàng bên kia. Rồi chúng ta sẽ móc đến cuối hàng bên kia nha các bạn, ngoài trong ngoài trong. Mình đã viền những cái mũi ngoặt trong ngoặt ngoài xen kẽ đến cuối hàng này nè các bạn. Còn cái chân móc cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây một mũi móc kép cho mình nha, giống như cái chân móc đầu tiên á, mình móc một mũi móc kép đó. Rồi bây giờ mình trả về rồi đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào cái chân móc ở cái điểm này nè, đó cái điểm này ha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt một mũi lên đây cho mình nè, trượt thêm một mũi ở cái hàng mũi móc đơn đầu tiên này luôn đi các bạn. Đó, để cho nó lắp đầy luôn ha. Rồi các bạn sẽ quay ngược cái đầu móc này lại nè, chúng ta sẽ viền thêm một hàng nữa rồi chúng ta sẽ kết thúc cái phần này. Rồi như vậy là mình chừa ra cái đoạn này nè, móc vào cái chân móc đầu tiên này một mũi móc kép nha. Rồi ở đây những cái chân nào ở phía dưới thì mình sẽ móc mũi ngoặt trong, mũi ngoặt trong nè các bạn. Rồi nó nổi lên ở trên đây thì mình móc mũi ngoặt ngoài. Rồi ở đây thì là ngoặt trong, đây thì ngoặt ngoài, cứ xen kẽ như thế nha các bạn. Chúng ta sẽ làm tới cuối hàng bên kia. Rồi cái chân móc cuối cùng đó các bạn cũng sẽ móc vào một kép đó. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi vô cái phần thân áo nữa, và chúng ta sẽ cắt len thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ móc tới cuối hàng đi. Còn một cái mũi móc kép cuối cùng này các bạn. Bây giờ mình sẽ móc vào cái chân móc kép này một mũi móc kép. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi cho mình nè vào cái điểm của cái hàng mũi móc đơn này các bạn, cho giống như bên kia luôn nha. Đó, và các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ cắt đi cái đoạn len này. Rồi một lát nữa các bạn cũng sẽ giấu cái len thừa vào trong mũi móc nè, đưa cái kim khâu len vô, rồi chúng ta đưa vào trong cái mũi móc ở phía trong này, rồi chúng ta cắt len thôi. Và như vậy là chúng ta đã viền lại cùng họa tiết với lại cái phần gấu áo với lại bo tay áo rồi nha các bạn. Lát nữa cái mình kiểm tra cái những cái sợi len thừa, cái mình giấu, cái mình cắt hết luôn ha. Đó, ra cái phơm áo rất là xịn sò đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ làm cái túi trước ha các bạn. Đó, rất là dễ thương luôn. Cái này là mình làm trừ hao nè các bạn. Bé mới có 6 tháng thôi là cái size này đã lên được 9 đến 12 tháng rồi đó. Đó, bận được rất là lâu nè.
Ở đây để mình đo cái phần này cho các bạn tham khảo nè. Nè, hồi nãy là của mình trừ hao đó, thì đây nè 54 luôn rồi nè các bạn. Nó mình móc xong là từ 48 mà hồi nãy là mình cộng có 4 cm mà nó ra cái tay móc mình lỏng nè, nó ra tới 54 luôn. 27 nhân 2 là 54 luôn nè, chứ không phải là 48 cộng cho 4 là 52 ha. Đó, 52 mà mình móc ra 54 luôn, cho nên là cái áo này nó rất là thoải mái. Số phận của mấy người móc lỏng tay là như vậy các bạn, thường nó sẽ hao len hơn là những người móc chặt tay. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần túi áo trước nha. Cái túi này mình làm cho cái size 1 tuổi nè các bạn, thì cái size nhỏ hơn các bạn có thể là giảm cho mình 1 mũi móc xích nha, còn cái size mà lớn hơn các bạn có thể là tăng cho mình 1 đến 2 mũi móc xích, thậm chí là 3 mũi móc xích tùy theo cái bề ngang này nè các bạn. Đây, mình một lát nữa mình sẽ kết ở phía dưới này ha, mình sẽ kết ở phía dưới này nè. Mình làm một cái, các bạn sẽ đo trước, ví dụ như các bạn muốn nó là bao nhiêu đó thì các bạn sẽ đo cái số cm nè, rồi các bạn sẽ móc đủ cái số cm đó khởi tạo móc xích đầu tiên á các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ móc 10 mũi móc xích cho cái size này nha. Các bạn sẽ tạo một cái nút thắt trước, sau đó các bạn sẽ móc lên 10 mũi móc xích 3 4 5 6 7 8 9 10, móc lên cho mình 1 mũi móc xích nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim cho mình vào cái phần nhô lên ở phía sau này các bạn. Ở phần nhô lên phía sau có một cái chân móc, các bạn sẽ đâm kim vào đó, móc 1 mũi móc đơn, chân móc thứ hai 1 mũi móc đơn, chân móc thứ ba này nè 1 mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm liên tục 10 mũi móc đơn luôn ha. Tiếp tục chúng ta sẽ lên hàng móc thứ hai với 1 mũi móc xích. Hàng móc thứ hai này các bạn cũng sẽ móc vào mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn, chúng ta cũng sẽ có là 10 mũi móc đơn cho cái hàng móc thứ hai này. Các bạn sẽ lên tới cái hàng móc thứ 8 hoặc là thứ 9 cho mình nha. Tới đó đi rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp. Ở cái phần túi nha, và cái cách gấp túi các bạn, mình đã hướng dẫn ở cái clip riêng trước rồi, các bạn có thể là tham khảo thêm ở cái clip đó nha. Cách gấp túi và cách móc túi luôn á. Rồi chúng ta cứ làm liên tục cho mình 8 đến 9 hàng, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc tới cái hàng móc thứ 8 này nè các bạn, 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi bây giờ các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha. Rồi các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này 1 mũi móc kép, chân móc kế tiếp 1 mũi móc kép, chân móc bên cạnh này 1 mũi móc kép nè. Bây giờ các bạn cứ làm liên tục cho mình những mũi móc kép cho tới cuối hàng. Rồi xong bây giờ chúng ta sẽ làm một hàng mũi ngoặt trong ngoặt ngoài nha các bạn. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích nữa nè, quay ngược cái đầu móc này lại, các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào, kéo len qua và tạo một mũi ngoặt ngoài. Tương tự tạo một mũi ngoặt trong ở bên cái chân móc kế tiếp, cứ lần lượt là trong ngoài nha các bạn. Để cho nó cùng họa tiết á, cho nó đẹp. Rồi ở đây các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép nè, cái chân móc cuối cùng á, một mũi móc kép nữa vào đây. Rồi như vậy là chúng ta đã xong được cái phần cái form đó rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái hàng viền nha. Đó các bạn, xong cái form túi rồi, làm cái hàng viền. Các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nè, rồi các bạn quấn len một vòng lên kim đi, đâm kim vào cái chân móc kế bên này nè, cái chân móc ngay cái chân móc đó luôn, các bạn móc một mũi nữa kép nha.
Rồi cái thanh móc này nè, các bạn móc vào đây 1 mũi nửa kép. Tiếp tục cái thanh bên đây 1 mũi nửa kép. Cái chân móc bên đây 1 mũi nửa kép. Rồi bây giờ lần lượt những cái chân móc ở những cái hàng mũi móc đơn, cái chân đầu tiên này nè, các bạn sẽ móc vào đây, mỗi chân là mỗi mũi móc nửa kép nha các bạn. Đó, chúng ta sẽ viền lại bằng những cái mũi nửa kép thôi à, đơn giản thôi đúng không các bạn? Đó, cho nó đều lại nha. Bên đây. Rồi ở phía dưới này mình sẽ làm nhanh cái chỗ này thôi à các bạn, có gì các bạn sẽ coi lại cái clip bên kia đi ha. Rồi cái chân móc ở phía dưới này nè, các bạn móc vào đây cho mình 3 mũi móc nửa kép đi. Rồi cái chân móc kế bên này các bạn sẽ móc vào đây 1 mũi nửa kép. Ở chân phía dưới này 1 mũi nửa kép. Bên cạnh 1 mũi nửa kép. Đó các bạn. Cái phơm túi dễ thương. Rồi bây giờ nẹp cái phần len thừa này ha vào trong mũi móc luôn nè. Rồi bên đây 1 mũi nửa kép. Kế tiếp nè 1 mũi nửa kép. Rồi cái chân móc này, cái chân móc mà ở phía bên đây nè các bạn móc vào cái chân móc này 3 mũi nửa kép nha, giống như bên kia á. Rồi ở đây thì các bạn sẽ lặp lại giống hệt như phía bên đây, mỗi chân móc là mỗi mũi nửa kép cho mình nha. Mình đã viền tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ cái chân móc cuối cùng này nè, các bạn sẽ móc thêm cho mình 1 mũi nửa kép nha, để cho nó được cái phần này nó được ngang bằng hơn á các bạn. Rồi các bạn móc lên cho mình 1 mũi móc xích nè, cắt ra một cái đoạn len dài đi. Rồi cái chúng ta sẽ khâu vào. Các bạn sẽ lấy cái kim khâu len đi, và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn khâu vào luôn nha. Đây nè, khâu bên phía bên trái đi các bạn. Đó, bây giờ chúng ta sẽ chọn cái điểm nè. Mình sẽ khâu ở cái hàng ở từ dưới điểm lên nè, ở 1, 2 đi. Đây, khâu ở chỗ cái điểm này cho đẹp ha. Bây giờ chúng ta sẽ xỏ cái len vô cái kim khâu len nè, tháo cái nút này ra. Rồi các bạn sẽ cố định cái vị trí cho nó ok cái đi nha các bạn, để thôi mắc công cái mình ấy á. Đâm kim vào ở phía dưới này. Bạn nào mà không quen á thì các bạn có thể là lấy cái ghim kim á các bạn đâm kim xuống vậy nè, rồi cái mình khâu vô cho nó phẳng nha, để thôi nó ấy đó. Rồi các bạn cứ đâm kim vô từng cái chân móc nè các bạn. Rồi đâm kim qua xuống cái chân móc ở phía dưới này nè. Rồi tiếp tục đâm kim lên cái chân móc ở điểm tiếp theo. Đó. Rồi như vậy thì chúng ta cứ việc đâm kim từng chân móc và chúng ta nối xuống trong cái này để mình cắt cái này. Đó. Đây các bạn cứ đâm kim từng cái chân móc, các bạn đâm kim xuống cái phần thân áo của mình, rồi đâm kim trở ngược lên. Rồi các bạn cứ làm xoay vòng cho tới cái điểm cuối bên kia luôn đi, là mình đã gáp được cái túi rồi đó các bạn. Dễ ha. Giống như thêu vậy đây.
Mình đã hướng dẫn cho các bạn tới cái bước này rồi nè, trải qua một cái đoạn cũng khá là dài rồi đúng không các bạn? Mình hướng dẫn cho các bạn kỹ càng luôn á. Các bạn mới học các bạn coi cái clip của mình là các bạn làm được hết luôn. Mình biết mình móc cái gì, mình móc như thế nào á các bạn. Để thôi, nhiều khi các bạn có nhiều người nói là không biết sao mà móc được ra cái sản phẩm đó, tại vì mình chưa hiểu cái quy cách của nó, cho nên là mình sẽ có cái cảm giác như thế. Còn khi mà các bạn hiểu cái quy cách của nó rồi thì các bạn ứng dụng được rất là nhiều mẫu. Hoặc là các bạn có thể là nhìn mẫu nào đó, các bạn thấy là các bạn dựa vào những cái thông số của mình rồi các bạn làm được hết luôn Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cho mình qua tới bên đây luôn nha. Mình đã nói được rồi nè các bạn. Đó, cái túi này là đựng tiền luôn nha. Rồi mình đã nói tới cái điểm gần cuối rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái điểm cuối cùng nữa, rồi chúng ta sẽ giấu cái phần len ha. Qua bên đây đi cho nó chắc chắn lại cái chỗ đầu túi này nè các bạn. Đó, các bạn thấy túi form túi đẹp ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay ở phía sau nè. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt ở phía dưới này để cố định lại. Rồi các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc, rồi cái chúng ta cắt đi luôn đi, còn dư nhiêu cái mình cắt. Rồi mình hướng dẫn cho các bạn nối cái sừng với hai cái lỗ tai, mình làm sẵn một bên ha, và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái bên còn lại. Rồi chúng ta đã hoàn thành xong rồi nè. Ở chỗ cái túi này các bạn có thể là móc cái mặt trâu các bạn để ở cái túi này cũng dễ thương lắm nè. Móc mặt trâu để đây nè, trang trí thêm để cho nó có điểm nhấn nha. Nếu mà các bạn móc đơn màu còn mình sẽ móc cái chữ xin ở đây nè, để cái tên của bé Rồi bây giờ mình sẽ làm tới cái phần nón nha các bạn. Đối với cái tay này nè các bạn, thì mình sẽ để hướng dẫn ở dưới cái phần mô tả nha. Các bạn thay vì các bạn sẽ móc cái kim hai đầu số 3, 4 này giống như trong video, thì các bạn sẽ móc cái kim 4mm này cho mình luôn nha. Và ở những cái hàng đầu tiên thay vì là 6 hàng thì mình sẽ làm 7 hàng nha các bạn. Trong cái video đó là mình làm 6 hàng, cái này thì mình làm 7 hàng. Thì các bạn cứ coi cái video đó là các bạn sẽ biết móc và mình sẽ tăng cái size kim lên để cho cái này nó to hơn nè. To nhưng mà nó không có mềm đâu các bạn, nó cũng sẽ đứng phơm nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu trắng ra đi. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tạo cái sừng mới nhú này cho nó dễ thương ha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa cái kim móc vào vòng tròn. Các bạn sử dụng cái kim cùng size với áo khoác luôn nha. Kéo len qua nè, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn. Chúng ta sẽ móc 6 mũi móc đơn, 2 3 4 5 6. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo cái này lại, các bạn trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi các bạn kéo cho nó chặt lại ha. Móc vào, móc lên một móc xích, móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc thứ ba 1 đơn. Chân móc thứ tư 2 đơn. Chân móc thứ 5 1 đơn. Chân móc thứ 6 2 đơn. Rồi bây giờ trượt mũi vào cái chân móc đầu hàng, kết thúc hàng móc thứ hai. Lên hàng móc thứ ba các bạn cũng sẽ móc giống hệt như hàng móc thứ hai nè. Móc lên một móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên 1 đơn. Chân thứ hai 2 đơn. Chân thứ ba 1 đơn. Chân thứ tư 2 đơn. Chân thứ 5 1 đơn. Chân thứ 6 2 đơn. Chân thứ 7 1 đơn. Chân thứ 8
2 đơn, chân thứ 9, chân cuối cùng á các bạn, 1 đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này nè để kết thúc cái hàng móc. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích. Ở cái hàng móc này chúng ta sẽ không tăng mũi nữa. Móc vào chân đầu tiên 1 đơn, mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng, và các bạn sẽ lên thêm cho mình 3 hàng móc tương tự như cái hàng mà mình đang móc nè, 3 hàng mũi móc đơn không thêm mũi nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến tới cuối hàng đi, rồi các bạn sẽ móc thêm cho mình 3 hàng mũi móc đơn tương tự như cái hàng thứ 3 này, trượt mũi nè, rồi các bạn móc thêm 3 hàng nữa nha. Mình đã móc xong rồi nè các bạn. Vậy là cái sừng này chúng ta đã có được 1 2 3 4 5 6 7, tổng cộng là 7 hàng ha. Các bạn móc lên một mũi móc xích nè, cắt ra một cái đoạn len dài cho mình nha, để mình khâu vào trong cái mũi móc luôn á các bạn, khâu vào trong cái nón này. Rồi ở bên cái sừng này các bạn cũng sẽ cắt ra một cái đoạn len dài để mà chúng ta khâu lại nha, và các bạn ốm lại y hệt như trong cái video đó luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết sừng trước nha các bạn. Thì các bạn ở cái sừng màu trắng này các bạn có thể là làm cái sừng màu nào mà các bạn yêu thích nha, màu đen cũng được. Rồi bây giờ các bạn sẽ chụm nó lại như thế này nha. Nè, chúng ta sẽ chúng ta sẽ chia ra cái này là 3 phần nè các bạn. Ở đây là mình cuối cái phần 1 của mình nè, mình sẽ để cái sừng trâu ở cuối cái phần 1 ha, và ở đây là cái rãnh giữa 1 2 3 nè. Bên đây mình cũng sẽ đếm là 1 2 3. Rồi các bạn sẽ so qua đây 1 2 3, đâm kim vô trong chỗ này đi. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần len này xuống đó các bạn. Khi mà các bạn thấy nó đã thẳng hàng rồi á, với lại thấy nó hợp lý rồi á, thì các bạn sẽ kết vào ha. Mình quay lại để cho mình kết cho nó dễ nha các bạn. Rồi bây giờ cái kim móc của mình đang ở phần dưới nè, các bạn sẽ đưa cái kim móc này lên ở phía phần trên. Rồi đưa nó lên phía trên này, và các bạn sẽ đưa xuống dưới lại ha. Đó, chúng ta đã kết nối được một cái điểm cho nó vững rồi đó các bạn. Rồi đưa nó vô trong bên đây, đưa nó qua trở ngược lại. Rồi cứ thế mà chúng ta sẽ kết thôi, giống hệt như là cái phần túi á. Rồi tiếp tục đưa nó lên phía trên, rồi đưa nó qua phía dưới. Rồi đó các bạn nha. Đó, chúng ta đã kết xong rồi đó. Rồi cố định lại cái phần cuối này, làm thêm một vòng nữa. Rồi xuống dưới đây các bạn sẽ giấu cái phần len này ha, tạo một cái nút thắt trước này. Rồi đưa nó vào trong cái mũi móc. Rồi các bạn sẽ cắt đi cái đoạn len này. Rồi các bạn tiếp tục tới cái phần tay này nè, các bạn xỏ cái kim qua. Rồi bây giờ cái tay này mình sẽ làm ở phía dưới này thôi nè, cho nó sát với cái điểm của cái phần sừng đó các bạn. Và các bạn sẽ đưa cái kim móc này xuống dưới nha, và các bạn sẽ lấy phần đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ kết lên kết xuống, kết lên kết xuống y hệt như cái phần trắng này nè. Rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha. Vậy là
Và mình đã hoàn thành cái chiếc áo khoác này rồi nè các bạn. Chúng ta đã cùng nhau trải qua một cái đoạn đường cũng không có quá ngắn mà cũng không có quá dài, đúng không các bạn? Nhưng mà cái chiếc áo khoác của chúng ta rất là hoành tráng luôn, rất là đẹp, cái form rất là đẹp nè các bạn. Ở cái chỗ cái túi này thì khi nãy mình nói đó, các bạn có thể là làm cái tên này, hoặc là mình sẽ trang trí mặt chuột, mặt mèo, mặt heo gì đó mà các bạn yêu thích nha. Và điểm qua lại những cái phần mà chúng ta móc nè các bạn, cái phần bo tay áo này nè rất là chuẩn form luôn, nó ôm vào đây chứ nó không có thô, nó không có bè ra nè các bạn. Rồi ở cái phần bo ở chỗ cái phần nón cũng vậy nữa nè, chúng ta làm rất là đẹp đúng không? Và ở trên đây các bạn có thể là trang trí cái cục bơm bơm ở trên này cũng được nè, khỏi làm hai cái này là mình làm theo yêu cầu thôi nè. Rồi ở bên đây thì cũng rất là đẹp, và cái phần mình làm nút cũng rất là xịn sò đúng không các bạn? Và ở dưới này cái phần gấu áo nè, những cái mũi móc mặt trong mặt ngoài, tuy là nó đơn giản như vậy đó, nhưng mà mình cũng còn có cái công thức đó các bạn, để cho nó hoàn mỹ hơn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu áo này của Mimi Handmade nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới nếu mà các bạn móc thành công nha. Hoặc là có thể tặng Mimi thêm một cái bình luận để cho video của mình có cái lượt khá các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn nha. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu áo này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.